Nam. Và người đồng hành cùng với Khánh hôm nay sẽ là có Phó Giáo sư Tiến sĩ cô Sơn đến từ Đại học Chulalongkorn. Thì cô là người diễn giải chính trong buổi ngày hôm nay, và cô sẽ mang tới cho chúng ta một cái chủ đề mới trong cái hội thảo chuyên đề ngày hôm nay. Thì chương trình ngày hôm nay đã có sự kết hợp và hợp tác từ ba công ty khác nhau là công ty Certis và công ty Thuốc cũng như là công ty Veclatech. Rất là vui khi mà có các anh chị đã dành thời gian trong buổi chiều ngày hôm nay để ngồi lại cùng công ty Certis để mình lắng nghe một cái chủ đề, một topic cũng khá là mới. Thì topic ngày hôm nay mà Khánh muốn dành tặng cho tất cả mọi người cũng như là các bác sĩ ở Việt Nam cũng như là các anh chị đồng nghiệp, đó là topic về cảnh báo và xu hướng bệnh truyền nhiễm mới ở trên chó từ những tác nhân virus mới. Thì chúng ta cũng sẽ dành thời gian trong buổi chiều ngày hôm nay để chúng ta tìm hiểu rằng là bên cạnh những cái bệnh mà thông thường chúng ta thường gặp thì chúng ta sẽ còn gặp những cái vấn đề nào mà hiện nay đang dần dần có tiềm năng sẽ trở thành dịch bệnh ở trên chó trên toàn thế giới. Thì ngoài ra để giúp cho các anh chị có một cái trải nghiệm tốt nhất cùng với lại nhà hãng Certis trong cái buổi ngày hôm nay, thì Certis có bố trí một bạn là chị Đỗ Thanh Thơm sẽ là người phiên dịch chính. Thì chị Đỗ Thanh Thơm hiện đang là nghiên cứu sinh tại Đại học Obihiro Nhật Bản ở Hokkaido. Thì chị sẽ là người thông qua những lời của cô Sapon mà sẽ truyền đạt cho tới các anh chị những cái kiến thức cũng như là những cái kinh nghiệm mà cô Sapon sẽ chia sẻ với chúng ta. Và chúng ta sẽ cùng nhau nói một chút xíu về cô Sapon. Thì diễn giả chính của chúng ta hôm nay là cô Sapon Techangam Suwam. Thì cô hiện đang là thư ký Hiệp hội Bệnh học Thú y châu Á, viết tắt là ISBB, và đang là giảng viên chuyên ngành động vật cảnh, khoa học thú y tại Đại học Chulalongkorn, Thái Lan. Cô là người đã dẫn dắt rất là nhiều nghiên cứu sinh tại Việt Nam cũng như là nước ngoài. Với kinh nghiệm bề dày làm việc của mình, cô gần như đã có hơn 100 công trình nghiên cứu khoa học và những bài báo được public, được đăng tải trên những cái tạp chí khoa học cực kỳ nổi tiếng và cũng như là cực kỳ uy tín trong giới thú y cũng như là cộng đồng học thế giới. Nên đâu đó đây là những kiến thức rất là giá trị mà em nghĩ là nếu như các bác sĩ của chúng ta mà có thể là hấp thu được những kiến thức này thì đâu đó chúng sẽ giúp ích rất là nhiều trong cái việc là chúng ta ngày càng hội nhập và tiệm cận được với lại kỹ thuật thú y trên toàn thế giới. Dạ vâng. Và ngoài ra nữa là các anh chị cũng đừng quên là như thường lệ bên phía Certis sẽ luôn dành cho các anh chị một cái chương trình vòng quay may mắn. Và hôm nay chương trình nó sẽ đặc biệt hơn một chút xíu là chúng ta sẽ có tới tổng cộng là 5 người sẽ là những người may mắn nhất trong buổi ngày hôm nay. 4 giải phụ là 4 túi vaccine dùng để đựng vaccine, bảo quản vaccine khi mà chúng ta đi công tác tới những cái việc điều trị tại nhà cho khách hàng. Và cũng như là trong cái mùa Covid này thì anh chị cũng đã biết rồi, cái vấn đề mà điều trị tại phòng khám nó cũng đang rất gặp những bất cập, cho nên là để biết tình hình đó cho nên Certis đã bố trí là sẽ hỗ trợ tặng cho các anh chị cái vaccine này dành cho 4 người may mắn nhất trong ngày hôm nay. Và bên cạnh đó chúng ta sẽ có một giải đặc biệt nữa là một cái tai nghe Discman trị giá tương đương với lại 4,5 triệu đồng Việt Nam. Thì tai nghe Discman này là một cái tai nghe, một công cụ mà Certis tin rằng sẽ giúp ích cho các anh chị rất là nhiều trong cái việc mà mọi người tham gia vào vấn đề điều trị như là chẩn đoán tại phòng khám của mọi người. Và cách thức để cho mọi người nhận quà được thì chúng ta vẫn như cũ là vẫn lưu ý là sẽ giúp Khánh quét mã QR code hoặc là truy cập vào đường link một lát hoặc Khánh sẽ gửi vào chat box cho mọi người. Thì thông qua đó chúng ta sẽ truy cập vào một cái bản khảo sát điện tử, thì mọi người giúp cho Khánh là sẽ trả lời một vài cái câu hỏi của phía công ty Certis để giúp cho là Certis có thể là ngày càng hoàn thiện cái chương trình của mình hơn, để mà có thể là mang tới những khán giả cũng như là những cái bác sĩ, anh chị đồng nghiệp những cái đề mục như là những chương trình mà nó hấp dẫn và thú vị hơn. Rất là cảm ơn mọi người. Thì mọi người giúp Khánh là sẽ đăng nhập cái QR code hoặc là cái mã ở trong chat box, hoặc anh sẽ gửi cho mọi người điền thông tin và gửi lại chương trình. Và một điều lưu ý nữa rằng là để nhận được tài liệu của cô Sapon ngày hôm nay thì mọi người cũng vui lòng là hãy nhập những cái tên của mọi người, thông tin mọi người vào trong survey đấy, tại vì Khánh sẽ gửi về đường link email thông qua những email này bài giảng của cô đến tất cả mọi người. Vâng, cảm ơn rất là nhiều. Vâng, thì bây giờ thì không để cho các anh chị chờ lâu hơn nữa thì Khánh xin phép là sẽ mời cô Sapon cũng như là chị Thơm lên để giao lưu với lại mọi người, và chúng ta sẽ bắt đầu bài giảng ngày hôm nay nhé. Hello Mr. Sapon, it's your turn now. Yeah. Can you turn on your microphone, please? Okay, thank you very much for your nice introduction. Please let me share my slide. Okay. Now, did you see my slide? Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Good afternoon, all delegates from Vietnam. It is my honor to be invited to give a talk in this topic, novel viral infection in dogs. What are they? Today, we will spend time together around 2 hours with one and a half hour for my talk and half an hour for Q&A section. During my talk, we will have Dr. Thom Do as our translator. She will translate from slide by slide or point by point when appropriately. Thưa anh chị và các bạn, trước tiên cô vừa gửi lời chào đến tất cả mọi người đang có mặt ở đây. Hôm nay cô sẽ chia sẻ với chúng ta về chủ đề một số bệnh truyền nhiễm do virus gây ra mới xuất hiện ở chó. Chúng ta sẽ có tổng cộng là 2 tiếng, bao gồm 1 tiếng rưỡi cho bài trình bày của cô và 30 phút cho phần đặt câu hỏi và thảo luận. Và em sẽ phụ trách là phiên dịch viên cho buổi chia sẻ của cô ngày hôm nay ạ. After today, if you have any question, please feel free to email me via this email. I am appreciated to receive your comment, suggestion or question. Và sau buổi ngày hôm nay, nếu các anh chị có bất kỳ câu hỏi, thắc mắc, anh chị có thể liên hệ với cô qua email mà cô để phía bên dưới slide. Please let me introduce myself. I am a graduated bachelor degree in veterinary science from Chulalongkorn University and continue my PhD in Germany. Currently, I am acting as a head of Animal Virome and Diagnostic Development Research Group in my faculty. Dạ, đầu tiên là đôi nét về bản thân cô. Cô tốt nghiệp chuyên ngành thú y tại trường Chulalongkorn và sau đó cô tiếp tục học lên thạc sĩ về bệnh lý học lâm sàng và tiến sĩ về chuyên ngành khoa học thần kinh ở Đức. Hiện tại cô đang là trưởng nhóm nghiên cứu về hệ virus gây bệnh trên động vật và thiết lập các phương pháp chẩn đoán các bệnh này tại khoa của cô. I believe that all of you know well about this canine virus that listed on the slide. Member of virus that cause respiratory disease in dog, which are canine distemper virus, canine adenovirus type 2, canine herpesvirus type 1, canine parainfluenza virus, canine influenza virus, and canine respiratory coronavirus. Dạ, cô muốn giới thiệu lại với anh chị về những loài virus phổ biến gây phức hợp các bệnh đường hô hấp truyền nhiễm ở chó mà khá là quen thuộc với chúng ta hiện nay. Các tác nhân mà cô muốn nhắc đến bao gồm virus gây bệnh care, bệnh viêm khí phế quản truyền nhiễm, bệnh herpes, bệnh pháo cúm, bệnh cúm và bệnh đường hô hấp do coronavirus gây ra. Another well-known virus that cause gastrointestinal disease are canine parvovirus and canine enteric coronavirus. So today we will not talk about them. Và ngoài ra, 2 loại virus gây bệnh đường ruột truyền nhiễm phổ biến ở chó mà cũng khá là quen thuộc với chúng ta là parvovirus và coronavirus gây bệnh đường ruột. Và hôm nay cô sẽ không nói gì thêm về những cái loài virus này nữa. Today we will go for another things that quite new or novel. Up to date, there are many emerged virus reported day by day with increased evidence of virus infection in target tissue in dogs. Và thay vào đó, cô sẽ cùng anh chị tìm hiểu những cái loài virus khác mà còn khá là mới ở chó. Những tác nhân virus mới này xuất hiện ngày càng nhiều và gây nhiều bệnh tích ở chó. Today, I selected 2 novel virus from our team that conducted in our lab. There are canine circovirus and canine Boca virus. Next slide, I will go through these 2 viruses in the subtopic of discovery history, molecular epidemiology, clinical science, diagnosis, and finally treatment and prevention. Và 2 loài virus mới ở chó mà nhóm cô đang nghiên cứu muốn giới thiệu với anh chị ngày hôm nay đó là circovirus và Boca virus. Và cô sẽ lần lượt trình bày về 2 loài này với các phần bao gồm lịch sử phát hiện, dịch tễ, triệu chứng lâm sàng, chẩn đoán và phòng trị. So we will go to the first novel virus, which is canine circovirus or canine CV in short. This virus belongs to family Circoviridae, genus Circovirus. I think you are familiar with another member in this genus, porcine circovirus or PCV. They are the mammalian circovirus that have been reported till now. Và giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về circovirus trước. Virus này thuộc họ Circoviridae, giống circovirus. Có thể anh chị sẽ thấy quen với một loài circovirus khác cũng thuộc cái giống này mà gây bệnh ở heo, với tên bệnh là hội chứng còi cọc sau cai sữa ở heo con. Và heo và chó hiện nay được biết đến là 2 loài động vật có vú duy nhất mà circovirus có thể gây bệnh được.
Canine CV possess an icosahedral non-enveloped virus with a single strand circular DNA, and it has been detected in dogs with various pathological conditions, including vasculitis, gastroenteritis, and infectious respiratory disease complex that I will show you in detail later. Và Circovirus bản chất là một DNA mạch đơn, vòng không có vỏ bọc. Chúng được tìm thấy ở chó với nhiều tình trạng bệnh lý khác nhau, bao gồm như viêm mạch máu, viêm ruột, viêm đường hô hấp, và cô sẽ trình bày với anh chị chi tiết về phần triệu chứng này sau. The first discovery of canine CV is reported by researchers in USA 2012. They detected canine CV in serum sample from several dogs, accounted for 2.9%. This is the first report of canine CV in dog with genotype 1 and represent the first non-porcine circovirus confirmed to infect mammals. Và tiếp theo là phần lịch sử phát hiện. Phát hiện đầu tiên được tìm thấy là ở Mỹ vào năm 2012. Họ tìm thấy Circovirus trong mẫu huyết thanh của chó với tỷ lệ là 2,9% và đặt tên là Circovirus tuyếp 1. After genetic analysis, this canine CV genotype 1 is most closely related to the porcine circovirus, the only known mammalian circovirus. Và sau khi phân tích gen thì nhận thấy là kiểu gen của con Circovirus tuyếp 1 của chó này có độ tương đồng khá là cao với kiểu gen của con Circovirus ở heo. After the first report, there are several molecular epidemiological studies reporting the evidence of detected canine CV worldwide. Currently, there are 5 genotypes named as genotype 1 to 5 based on genetic analysis. Và tiếp theo là một số thông tin về dịch tễ bệnh. Sau phát hiện đó thì có nhiều nghiên cứu cũng ghi nhận thấy sự xuất hiện của Circovirus ở trên chó trên toàn thế giới. Và tính đến nay, khi dựa vào phân tích di truyền thì Circovirus được chia làm 5 tuyếp từ 1 đến 5. For example, in 2013 in USA, Lee and team found canine CV genotype 1 in both feces and blood, in healthy dog and in diarrhea dog. It accounted for 6.9% in healthy and 11% in diarrhea dog. In addition, this team also detected from blood of dogs with thrombocytopenia, neutropenia, fever of unknown origin, or past tick bite, accounted for 3.3%. Và cụ thể như sau ạ. Đầu tiên ở Mỹ vào năm 2013, Circovirus tuyếp 1 được tìm thấy ở mẫu phân và máu với tỷ lệ là 7% ở chó khỏe, khoảng 11% ở chó có biểu hiện bị tiêu chảy và 3,3% ở chó có triệu chứng giảm tiểu cầu, giảm bạch cầu neutrophils, sốt hoặc từng bị nhiễm ve. As well as canine CV genotype 2, it has been detected from feces of both healthy and diarrhea dog. In China during 2014 to 2016, with similar percentage as reported in USA. Và tại Trung Quốc từ năm 2014 đến 2016, Circovirus tuyếp 2 cũng được phát hiện trong mẫu phân của chó khỏe và chó bị tiêu chảy với tỷ lệ tương tự như ở Mỹ. This focus in the next report in Vietnam, reported by Dr. Nhiễm, the lecturer in Faculty of Veterinary Medicine, Vietnam National University of Agriculture, Hanoi. He investigated the incidence of canine CV in canine parvovirus positive diarrhea dogs. This finding I will show you later in the details. Và ở Việt Nam chúng ta cũng có nghiên cứu về Circovirus ở chó có hiện tượng bị tiêu chảy do nhiễm parvo của tác giả Nguyễn Mạnh Tường, là giảng viên khoa thú y Học viện Nông nghiệp Việt Nam. Và kết quả từ nghiên cứu này cũng khá là thú vị. Cô sẽ trình bày chi tiết sau với anh chị ạ. Interestingly, our team also interested the evidence of canine CV in respiratory disease dog, and this I will show you later the details. Và ngoài ra ở Thái Lan, nhóm nghiên cứu của cô cũng rất quan tâm đến sự xuất hiện của Circovirus này đối với những con chó mà có biểu hiện bệnh đường hô hấp. Và những kết quả của nghiên cứu này cũng sẽ được cô chia sẻ chi tiết ngay sau đây ạ. So, as you know that from the last slide, the most findings have been reported in diarrhea dogs.
Therefore, the most affected tissue will involve with gastrointestinal system. I will provide 2 cases that reported the clinical side of canine CV infected dogs. Và chuyển đến phần triệu chứng lâm sàng. Qua phần dịch tễ cô vừa trình bày thì anh chị cũng nhận thấy là Cercovirus thường được tìm thấy ở những con chó mà có biểu hiện bị tiêu chảy, nên có thể nói hệ cơ quan bị tác động nhiều nhất bởi virus là hệ tiêu hóa. Và cô sẽ chia sẻ với anh chị 2 ca bệnh có biểu hiện lâm sàng và bệnh tích khá là đặc trưng như sau. Case 1 occurred in USA in 2013. A 1-year-old kennel dog showed signs of progressive vomiting and bloody diarrhea. Due to the poor prognosis, the dog was euthanized and submitted for postmortem analysis. The histopathological findings reveal lesion of vasculitis, hemorrhagic enteritis, and necrotizing lymphadenitis. Và trường hợp thứ nhất là tại Mỹ vào 2013 là một cá thể chó ở trại 1 năm tuổi có triệu chứng nôn và tiêu chảy lẫn máu. Do có tiên lượng xấu nên chủ nuôi đã quyết định là cho cá thể này được chết nhân đạo và gửi đi xét nghiệm mổ khám. Kết quả cho thấy là có nhiều bệnh tích ở ruột như viêm mao mạch, viêm ruột xuất huyết, viêm hạch lympho kèm hoại tử. The second case occurred in Italy in 2014. There was a cohort of 6 Dachshund pups at around 6 months in a breeding kennel. All 6 pups show signs of severe hemorrhagic diarrhea and vomiting. Và trường hợp thứ hai là ở Ý vào năm 2014 là một đàn 6 chó con giống Dachshund từ 5 đến 6 tháng tuổi từ trại nuôi sinh sản. Cả 6 cá thể này đều có biểu hiện nôn và tiêu chảy lẫn máu cấp tính ạ. Unfortunately, two pups died after 1 week of onset. However, another 4 pups recovered within 2 weeks after onset. Please note that all pups had completed the first year vaccination against canine parvovirus, canine distempervirus, canine adenovirus, and leptospirosis. Và sau khi bệnh khởi phát thì có 2 chó đã chết sau 1 tuần, còn 4 chó khác thì bình phục được sau 2 tuần. Bất ngờ là cả đàn này đều đã được tiêm phòng đầy đủ vaccine mũi đầu tiên cho bệnh Bavo, bệnh Care, bệnh viêm khí phế quản truyền nhiễm và xoắn khuẩn rồi. Và bác sĩ phụ trách trường hợp này thì cho rằng chó này đang bị viêm ruột xuất huyết cấp tính. So in this slide, I'm proud to present you the evidence of canine CV in Vietnam as the first report by Dr. Tường. It was already published in this year. Và tiếp theo cô sẽ trình bày tới anh chị về thông tin của Cercovirus ở chó tại Việt Nam. Đây là thông tin từ nghiên cứu vừa được công bố trong năm nay, được thực hiện bởi tiến sĩ Tường khi làm nghiên cứu sinh tại Thái Lan ạ. Initially, he investigated the incidence of canine parvovirus or CPV in Vietnam by collecting fecal sample from diarrhea dog and found that CPV type 2C is the prominent genotype in Vietnam. After that, he further performed the detection of canine CV and other enteric virus in CPV2 positive sample in 81 Vietnamese dogs. Và ban đầu tác giả điều tra về tỷ lệ mắc bệnh Bavo ở chó bị tiêu chảy từ mẫu phân tại Việt Nam. Kết quả phát hiện thấy là Parvovirus type 2C là lưu hành phổ biến nhất. Sau đó tác giả tiếp tục tiến hành xác định tỷ lệ nhiễm Cercovirus và các virus gây viêm ruột khác ở những cái con chó mà được chẩn đoán dương tính với Parvovirus type 2 là gồm có 81 chó. As shown in this table, the single infection with canine CPV2, the dual infection with various enteric virus such as canine CV, canine bocavirus, canine adenovirus, paramyxovirus, canine coronavirus, and porcine cercovirus type 3, which has been reported to be detected in dogs, as well as the triple infection were found. Và nhìn vào trong bảng này anh chị sẽ thấy là khoảng 66% chó là nhiễm đơn với Parvovirus type 2 và tất cả số còn lại thì nhiễm ghép với các virus gây bệnh truyền nhiễm khác, và nhiễm ghép 2 đến 3 bệnh trên một chó thì đều được tìm thấy trong nghiên cứu này ạ. You can see that canine CV frequently infected with canine parvovirus accounted for nearly 20%. Even almost dogs were vaccinated against CPV. They remain to be infected with CPV2C and co-infected with canine CV. Half of them possess the poor prognosis and die.
Và chó bị Parvo nhiễm ghép khá phổ biến với Sarcovirus với tỷ lệ là 20% trong tổng số các ca nhiễm ghép trong nghiên cứu này. Mặc dù đa số các chó trong nghiên cứu này đã được tiêm vaccine phòng bệnh Parvo rồi, nhưng chúng vẫn bị mắc bệnh Parvovirus tuyếp 2C và nửa trong số chó bị nhiễm ghép với Sarcovirus là bị tử vong. This finding was similar to many previous reports that canine CV often co-infected with CPV and might play a role in immunosuppression as typical feature of Sarcovirus, leading to worse outcome of dogs. Và nhiều nghiên cứu giải thích hiện tượng này là do Sarcovirus khi nhiễm đã làm suy giảm hệ miễn dịch của con vật và tạo cơ hội cho các virus khác xâm nhập và gây bệnh, trong đó có Parvo là phổ biến cho dù trước đó chó đã được tiêm vaccine. Và khi nhiễm ghép như vậy thì chúng thường sẽ khiến tình trạng của con vật trở nên cấp tính và dễ tử vong hơn. So from this study, we reported that canine CV genotype 1 and genotype 3 were presented in Vietnam. Và cô kết luận lại là Sarcovirus tuyếp 1 và 3 là đang tồn tại ở chó tại Việt Nam. In this slide, I will show you more detail about number of canine CV infected dogs in each city in Vietnam. Dr. Tương collect sample from Hanoi, Da Nang and Ho Chi Minh City. Và đây là thông tin về tỷ lệ nhiễm Sarcovirus ở chó tại Việt Nam mà anh chị có thể tham khảo, bao gồm Hà Nội, Sài Gòn và Đà Nẵng. The highest incidence presented in Hanoi at 24%, then Ho Chi Minh City at 16%, and Da Nang at 12%. However, more samples need to be collected in large scale and in other cities to investigate the true prevalence of canine CV in Vietnam. Và trong nghiên cứu này họ thấy là tỷ lệ nhiễm Sarcovirus ở chó cao nhất là tại Hà Nội với khoảng 25%, ở Sài Gòn là khoảng 17% và ở Đà Nẵng là khoảng 13%. Tuy nhiên số mẫu kiểm tra ở đây vẫn còn hơi nhỏ, nên để độ chính xác cao hơn nữa thì rất cần có những cái nghiên cứu về dịch tễ với số mẫu lớn hơn và thực hiện ở nhiều vị trí khác nhau. Besides canine CV affected gastrointestinal system, we wonder whether respiratory system could be a target system of this virus. One of our PhD students collected nasal swab and oropharyngeal swab from both healthy and respiratory disease dogs, which show clinical signs of sneezing, coughing, nasal discharge, and bronchopneumonia. Và tiếp theo cô sẽ chia sẻ với anh chị về tình hình nhiễm Sarcovirus ở chó tại Thái. Và cô đặt câu hỏi là liệu ngoài hệ tiêu hóa thì Sarcovirus có tác động đến hệ hô hấp hay không? Và sau đó nhóm nghiên cứu của cô đã thu dịch mũi và dịch hầu họng từ nhiều chó gồm chó khỏe và chó có biểu hiện bệnh đường hô hấp như hắt hơi, ho, chảy nước mũi và viêm phế quản để kiểm tra. After performing PCR detection, we found that canine CV is detected in overall nearly 9% of collected sample. Interested, when we classify according to the health status, we found that canine CV could be detected in 2.6% in healthy dog and 13% in respiratory disease dog. Và sau khi xác định bằng PCR thì cô thấy là Sarcovirus được tìm thấy với tỷ lệ là khoảng 9% trong tổng số mẫu kiểm tra. Và thú vị là Sarcovirus cũng được tìm thấy trong cả chó khỏe với tỷ lệ là khoảng 3% và chó bị bệnh đường hô hấp là khoảng 13%. Classifying according to the type of swab, canine CV could be detected from both nasal swab and oropharyngeal swab in the similar number when we tested separately. But when we tested both swabs, the positivity will be increased, indicating as nearly 60%. Và khi cô kiểm tra riêng biệt dịch mũi và dịch hầu họng bằng PCR thì thấy là tỷ lệ tìm thấy được cái mầm bệnh này ở hai cái loại dịch này là tương đương nhau, khoảng 18 đến 24%. Nhưng khi thực hiện xét nghiệm với cả hai mẫu dịch thì độ nhạy có thể tăng lên tới 60% trong nghiên cứu này ạ. In addition, canine CV is significantly detected in young dogs than older dogs with the odds ratio 3.8, which means that canine CV is detected in young dogs 3.8 times more than older dogs. Và ngoài ra cô còn phân tích thấy là chó nhỏ có khả năng nhiễm Sarcovirus cao hơn 3,8 lần so với chó lớn ạ.
In this slide, I will show you the co-detection of canine CV in respiratory disease dog with other respiratory virus. You can see that the single CV detection and co-detection with other virus was recognized almost equally. Và tiếp theo cô muốn trình bày về khả năng nhiễm ghép của Sarcovirus với các virus gây bệnh đường hô hấp khác. Nhìn vào bảng anh chị có thể thấy ngay là số ca nhiễm đơn và số ca nhiễm ghép với Sarcovirus là gần như nhau. Trong tổng số 17 chó thì có 8 chó là nhiễm đơn và 9 chó là nhiễm ghép. Canine CV also detected in 2 healthy dogs. The co-detection of canine CV was found with various virus. The high incidence was co-detected with canine herpes virus, canine distemper virus, canine respiratory coronavirus. The co-detection with other virus in respiratory system is similar to the finding reported in gastrointestinal system. Và Sarcovirus được tìm thấy nhiễm ghép phổ biến nhất với virus bệnh Care, virus herpes và virus corona. Và cô thấy là khả năng nhiễm ghép của Sarcovirus với các virus gây bệnh đường hô hấp và đường ruột là khá tương đương nhau. Therefore, in conclusion, we reported the first epidemiological study of canine CV associated with respiratory disease complex in dogs in Thailand. Either nasal swab or oropharyngeal swab would be sent to the lab to performing PCR detection. Và qua nghiên cứu đó, cô muốn kết luận lại với anh chị một số ý như sau. Đây là nghiên cứu dịch tễ đầu tiên về Sarcovirus liên quan đến các bệnh đường hô hấp ở chó. Những thông tin cô vừa trình bày vẫn còn rất là mới mà cô còn chưa công bố ở đâu cả. Để chẩn đoán bệnh này thì dịch mũi hoặc dịch hầu họng đều có thể được sử dụng để xác định mầm bệnh bằng PCR. It also implied that canine CV could be transmitted via airborne or saliva. We believe that our finding will contribute the new knowledge of canine CV in CIRDC. Và ngoài ra thì virus còn có khả năng truyền lây qua không khí hoặc nước dãi của con vật. Và cô tin là những cái kết quả từ nghiên cứu này sẽ giúp anh chị có thêm kiến thức về vai trò và tác động của Sarcovirus trong việc gây bệnh hô hấp truyền nhiễm ở chó. Now we focus to the evidence of canine CV infection in dog carcass from gauze lesion. You can see that the main target system is gastrointestinal system, representing multifocal to coalesced hemorrhage in stomach and intestinal cirrhosis. Và bây giờ cô sẽ chuyển đến phần những bệnh tích do Sarcovirus gây ra ở chó. Về bệnh tích đại thể thì anh chị sẽ thấy là hệ tiêu hóa ở hình A là bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất, với bệnh tích đặc trưng là xuất huyết nhiều điểm thành từng mảng ở phần niêm mạc phía ngoài của dạ dày và ruột. Besides, kidney also revealed the segmental area of hemorrhage and infarction at the renal cortex that radiating from renal papilla. Và hình bên cạnh là thận cũng có bệnh tích xuất huyết thành từng đoạn và có hiện tượng hoại tử từ vỏ thận lan tới tủy. Okay, look at the histopathology of PICC. A pair patch of ileum show moderately depleted and multifocal hemorrhage within the muscular intestinal wall, as you can see in the red box. Và hình C trong slide này là bệnh tích vi thể ở hồi tràng ạ. Có thể thấy là mảng Bayer là cái phần nằm trong ô đỏ ở trong hình ạ, thì bị tiêu giảm và thấy xuất huyết điểm ở nhiều vùng bên trong cơ thành ruột là phần mũi tên đang chỉ ạ. Due to the new discovery DNA virus, the diagnosis could be done by in situ hybridization or ISH using specific synthesized canine CV probe. If tissue is infected with canine CV, the signal will appear in the infected cells. Do là tác nhân virus mới và cô muốn biết thêm vị trí gây bệnh của virus là nằm chính xác ở phần nào trong tế bào, nên cô có sử dụng thêm phương pháp lai tế bào. Phương pháp này cơ bản là để tìm DNA của virus trong tế bào bị nhiễm bệnh bằng việc sử dụng một cái đoạn trình tự đặc hiệu sẽ bắt cặp được với DNA của Sarcovirus và có thể phát tín hiệu mà mình có thể nhìn được bằng mắt thường. As presented in figure D, pair patch from ileum show positive signal of canine CV DNA, as you can see as a dark color in tissue. Sorry that figures are not good quality. These are original files from publication.
Ví dụ như mảng Bayer hồi tràng trong hình D là đang cho tín hiệu dương tính với Sarcovirus, và anh chị sẽ thấy là DNA của Sarcovirus là những cái phần bắt màu đậm đậm trong tế bào đó. Tất cả các ảnh ở đây đều là file gốc rồi nhưng chất lượng vẫn không được tốt và cô mong anh chị thông cảm. We look closely to the pair patch in ileum. It shows moderate depletion of lymphocytes and an increased population of macrophages in the lymphoid follicle, which is respond with the in situ hybridization signal. Và hình E và F là hình ảnh mảng Bayer ở hồi tràng khi nhìn gần ạ, cho chúng ta thấy có sự giảm số lượng của tế bào lympho và tăng số lượng của tế bào đại thực bào trong nam lympho ạ. In this slide, it shows the fibroid necrosis around blood vessel, which indicating vasculitis at jejunum. The in situ hybridization signal also found in the macrophages of mesenteric lymph node, representing the K9CV DNA in infected cells. Và hình G là bệnh tích vi thể ở khung tràng có hiện tượng viêm mao mạch kèm hoại tử. Ở hình H là bệnh tích ở hạch màng treo ruột, phát hiện thấy đại thực bào và tín hiệu DNA của Sarcovirus xuất hiện trong tế bào bị nhiễm bệnh. So in summary of K9CV diagnosis, there are several studies establishing new methods to detect K9CV. As you already know that clinical signs and pathological findings are not specific enough to diagnose that dogs are infected with K9CV. Và tiếp theo cô sẽ giới thiệu với anh chị một vài phương pháp chẩn đoán được sử dụng để xác định Sarcovirus ở chó. Vì nếu chỉ dựa vào triệu chứng hoặc bệnh tích thì thường không đủ đặc hiệu để chẩn đoán chó bị nhiễm Sarcovirus. Therefore, molecular techniques such as polymerase chain reaction or PCR is more convenient, suitable, and specific for K9CV detection due to it detect viral DNA, either conventional PCR or real-time PCR, which possessing higher sensitivity have been developed. Và do vậy các phương pháp sinh học phân tử cho độ đặc hiệu cao như PCR thì phù hợp và đặc hiệu hơn ạ. Vì phương pháp này sẽ xác định được đoạn DNA đặc hiệu của virus trong mẫu nếu bị nhiễm bệnh, và PCR thông thường hoặc real-time PCR đều có thể xác định được mầm bệnh với độ nhạy cao ạ. Besides antigen detection, antibody measurement by in-house indirect enzyme link immunoabsorbent assay or ELISA also developed. There is a report from China revealing antibody prevalence range from 22 to 42%. From this study, you can see that the percentage of antibody response is twice higher than antigen detection. This means that the true prevalence should be closely monitored, or the pathogenesis of K9CV should be performed in the future study. Và bên cạnh đó, chúng ta có thể sử dụng phương pháp ELISA là một phương pháp huyết thanh học dùng để xác định kháng thể trong mẫu huyết thanh nghi ngờ. Một nghiên cứu ở Trung Quốc sử dụng phương pháp này xác định kháng thể Sarcovirus trong huyết thanh của chó với tỷ lệ nhiễm là 22 đến 42% ạ. Và từ nghiên cứu này cô thấy là tỷ lệ phát hiện ra kháng thể thì cao hơn gấp 2 lần so với việc tìm ra kháng nguyên, và tỷ lệ nhiễm thực tế thì có thể gần với con số này ạ. Lastly, in situ hybridization or ISH and transmission electron microscope or TEM have been employed in some study to review virion in the target cells. Và cuối cùng là phương pháp lai tế bào và phương pháp soi kính hiển vi điện tử mình cũng có thể sử dụng được. Nhưng phương pháp này thường được sử dụng trong nghiên cứu nhiều hơn để tìm vị trí của virus gây bệnh trong tế bào đích. For the treatment and disinfection, after you can diagnose that dog is infected with K9CV. As previously mentioned, that infected dog might or might not show clinical signs, and the healthy dog are also positive with K9CV detection. Và tiếp theo là về phần điều trị và sát trùng để phòng bệnh. Như cô đã nói trước đó thì con vật bị bệnh có thể có hoặc không có những biểu hiện lâm sàng điển hình, thậm chí chó khỏe vẫn có thể nhiễm và dương tính với Sarcovirus. Therefore, infected dog could show a range of signs with diarrhea and or with vomiting. And when illness is life-threatening, early treatment is recommended, such as fluid analysis, fluid supportive treatment, or providing antibiotics to prevent secondary bacterial infection.
Và do vậy nếu thấy chó bị bệnh có dấu hiệu như tiêu chảy hoặc nôn bất thường đe dọa tới tính mạng thì chúng ta nên có sự can thiệp sớm bằng việc dựa vào triệu chứng để điều trị tích cực, điều trị hỗ trợ cho con vật như là truyền dịch hoặc sử dụng kháng sinh để phòng nhiễm khuẩn kế phát. For the disinfectant that can kill virus, the most common active ingredients are listed below. Isopropanol or ethanol are effective disinfectant when we use at a high enough concentration. Và tiếp theo là một số chất sát trùng anh chị có thể tham khảo được sử dụng để diệt trừ virus này ạ. Những cái chất sát trùng mà có thành phần là cồn isopropyl hoặc là cồn 70 thì cho thấy công dụng khá là hiệu quả khi được sử dụng với nồng độ thích hợp ạ. Quaternary ammonium compounds are widely used as surface disinfectant and can be found in many household cleaners. Và tiếp theo anh chị có thể tham khảo các chất sát trùng có thành phần là các hợp chất amoni bậc 4 thường được sử dụng để sát trùng bề mặt. Thành phần này có thể được tìm thấy trong các chất tẩy rửa gia dụng. The third one is sodium hypochlorite or bleach. This can be used on frequently touched surfaces such as doorknobs, but it must air dry for at least 10 minutes before wiping to effectively kill pathogen. Because bleach can irritate the skin, you should wear gloves when using it. Và các chất tẩy có thành phần là sodium hypochlorite cũng có thể được sử dụng để sát trùng bề mặt những cái vị trí thường xuyên tiếp xúc như là tay nắm cửa. Và cô gợi ý là để tăng hiệu quả diệt trừ virus thì anh chị có thể để cái khu vực mình vừa sát trùng khô ít nhất là 10 phút trước khi lau đi ạ. Và nên sử dụng găng tay khi tiếp xúc với các chất này ạ. The last one is hydrogen peroxide. It's not as strong as bleach, but doesn't have a disinfectant property that effectively kills virus. The typical 3% hydrogen peroxide concentration can be used as a disinfectant. Và ngoài ra chúng ta còn có thêm một loại nữa, tuy là không mạnh như các chất tẩy nhưng nó cũng có tính năng sát trùng diệt khuẩn là oxy già với nồng độ điển hình là khoảng 3%. Now you may question about, do we have vaccine against canine CV and could this virus transmit from dog to human as termed as zoonosis? For this question, just forget to inform you that currently there is no available vaccine in the market. Dạ, một câu hỏi mà nhiều người quan tâm là liệu có loại vaccine nào có thể chống lại Sarcovirus ở chó hiện nay hay không? Và liệu Sarcovirus có truyền được sang người hay không? Và đầu tiên cô rất tiếc phải thông báo với anh chị là hiện nay không có vaccine cho Sarcovirus ở trên chó trên thị trường ạ. However, it is also a good news that there is no evidence of zoonosis. No current report mentioned about this virus could transmitted from dog to human. Therefore, the good hygienic practice should be elaborated to promote the health and immune status of dog to fight any infection. Tuy nhiên thì tin tốt là không có dấu hiệu là virus này có thể gây bệnh sang người được và không có báo cáo nào nói về nguy cơ này cả. Và chó khỏe với hệ thống miễn dịch tốt vẫn có khả năng tự chống lại được nhiều loại mầm bệnh, nên việc thực hiện vệ sinh tốt về chế độ chăm sóc kỹ là rất quan trọng. The final slide of canine CV is the take-home message to all participants today. Và slide cuối cùng về Sarcovirus ở chó là một số thông điệp mà cô muốn gửi tới mọi người ạ. The first point is diarrhea, vomiting, and hemorrhagic enteritis is the presented clinical sign, so they are not specific enough for canine CV diagnosis. Other major viral enteric virus such as canine parvovirus still be the number one to test it in ill dog. Dạ, đầu tiên là tiêu chảy, nôn và viêm ruột xuất huyết là những dấu hiệu lâm sàng có thể xuất hiện ở chó nhiễm bệnh. Tuy nhiên những dấu hiệu này không đủ đặc hiệu để chẩn đoán bệnh do Sarcovirus gây ra. Những cái virus khác gây viêm ruột phổ biến ở chó như Bavo vẫn là cái mầm bệnh số 1 cần được kiểm tra ở chó bị bệnh. And the second point is co-infection with other canine viral pathogen is common, particularly co-infection with canine parvovirus, in which will promote worsened clinical sign and outcome. Ý thứ hai của cô là Sarcovirus thường nhiễm ghép với các loại virus khác. Cụ thể như Sarcovirus thường nhiễm ghép với Bavo và làm tình trạng con vật trở nên cấp tính hơn. The third point is molecular technique such as PCR
is the most appropriate detection method today by detecting viral DNA of virus. Và thứ ba là PCR là phương pháp có độ đặc hiệu cao và phù hợp để chẩn đoán bệnh. The fourth and the fifth point is there are no vaccine available in the market and no specific treatment. Only supportive treatment is suggested. It is true for all viral infection. Any medication such as antibiotics would prevent the secondary bacterial infection. Và tiếp theo là không có vaccine cho bệnh này trên thị trường. Và về điều trị, chúng ta có thể điều trị tích cực, điều trị hỗ trợ cho con vật. Cách điều trị này có thể áp dụng cho mọi ca bệnh do tác nhân virus gây ra, và có thể sử dụng thêm các thuốc bổ sung như kháng sinh để phòng nhiễm khuẩn kế phát. And lastly, there is no evidence of zoonosis that confirm the transmission from dogs to human. So don't be panic for this novel emerged canine CV. Và cuối cùng là không có dấu hiệu là bệnh có thể truyền sang người, nên chúng ta không phải lo ngại về vấn đề này ạ. That is all important information regarding canine CV that I am grateful to share to you all. Next, the novel virus named as canine Boca virus, which also involved with gastrointestinal system. I will show you later in the next section. Và đó là toàn bộ thông tin quan trọng về Sarcovirus ở chó mà cô vừa chia sẻ với anh chị ạ. Trước khi chúng ta tiếp tục chuyển sang phần tiếp theo về Boca virus ở chó, chúng ta sẽ đến phần đặt câu hỏi và thảo luận với giáo sư về những thông tin mà cô vừa chia sẻ. So now I think we have time for Q&A around 15 minutes. Right. Yes. Yeah. Rất cảm ơn cô đã chị Thơm rất là nhiều. Vâng, thì em hiện nay đã nhận được vài câu hỏi từ bên phía khách hàng. Các chị khách hàng thì em xin phép là em sẽ đọc các câu hỏi này và chị Thơm vui lòng là giúp em translate dịch lại gửi cho cô nhé. Vâng. Câu hỏi đầu tiên là cô cho hỏi là tỷ lệ chết và tỷ lệ bệnh của Sarcovirus tại chó là như thế nào ạ? Vâng, cảm ơn câu hỏi của anh chị ạ. So doctor, we got the first question from the audience. Yes. And do you know what's the mortality and morbidity of Sarcovirus infection in dogs? Yes, based on current report until today, there are only a few studies reviewing a single canine Sarcovirus infection in dogs. And most of study investigated the co-infection of canine Sarcovirus with other viruses such as canine parvovirus, canine adenovirus. The results show double morbidity and mortality rates when co-infection. So are there any risk factors that are associated with the morbidity in dogs? Do you know that? You mean canine Sarcovirus associated with mobility, right? Yes. There are only 2 cases reported in the publication. Yeah. Most another report mostly co-detection with other virus. Yes, and show more mortality, morbidity when co-infection. Dạ vâng ạ. Với câu hỏi này thì cô trả lời là hiện tại thì đối với tỷ lệ chết và tỷ lệ mắc bệnh Sarcovirus thì thường sẽ xảy ra nhiều và xảy ra gấp đôi ở những cái con vật mà bị mắc bệnh, mắc kép với những cái nhiều với cả những cái bệnh virus khác ạ. Dạ vâng, xin hết. Thì đâu đó thì đây cũng là một cái bệnh virus mới, cho nên là nếu như mà hỏi về vấn đề về tỷ lệ chết và tỷ lệ bệnh lúc này cũng là một câu hỏi khá là khó. Tại vì dù sao thì đây cũng là một cái loại virus mà nó mới xuất hiện lại gần đây, cho nên là những cái báo cáo cũng như là cái report và public của nó vẫn còn đang trong giai đoạn là tìm hiểu. Cho nên là em nghĩ là cái câu hỏi này có thể trong thời gian tới có thể là với những nghiên cứu thêm từ cô Sonpon chúng ta sẽ có thể có câu trả lời mà nó hợp lý và chính xác và nó con số cụ thể hơn. Dạ vâng, cảm ơn cô Sonpon và chị Thơm rất là nhiều. Thì câu hỏi số 2 của chúng ta trong ngày hôm nay là như sau. Câu hỏi số 2 là chó có phải là bị nhiễm Sarcovirus là do heo hay không? Và chúng ta liệu có thể áp dụng cái vaccine mà dùng chống phòng Sarcovirus ở trên heo dành cho chó được hay không? Để mình phòng được cái bệnh Sarcovirus trên chó này.
Dạ vâng ạ. So doctor, the next question is, do you think that pigs can be served as a reservoir for canine circovirus so that the dogs could be infected from pigs? And another point that they want to ask is, can we use the vaccines of circovirus can we use the vaccines of porcine circovirus for dogs to prevent a canine circovirus infection? For the first question that do this dog get circovirus from pig, right? There are 2 publications reported in China during 2019 to 2020. Those studies can detect porcine circovirus like genome in sample of dogs, but there are no study try to relate it with pig and dogs. I mean, they cannot prove that dog receive porcine circovirus from pig or not. Yes, just detect the virus in the sample from dogs only. Yes. And the second question is, can we use porcine circovirus vaccine to prevent canine circovirus in dog, right? For this question, until now, there are no study of using pig vaccine in dogs. So I don't recommend you to use pig vaccine in dogs because it might cause something worse in your pet. Yes. Dạ vâng, cảm ơn. Thanks, doctor. Cho câu hỏi này thì cô khuyên là cái vế đầu tiên thì là hiện có một báo cáo từ ở Trung Quốc từ gần đây, từ năm 2019 đến 2020 thì là có thấy là sự xuất hiện của con circovirus ở lợn, ở trên chó ạ. Nhưng mà cũng không có nhiều nghiên cứu là báo cáo về cái hiện tượng này ạ. Thì đây có thể sẽ là ngẫu nhiên thôi, trường hợp ngẫu nhiên thôi ạ. Còn cái vế thứ hai là liệu mình có thể sử dụng vaccine của lợn cho chó để phòng circovirus được hay không, thì cô khuyên là chúng ta không nên ạ. Tại vì cái độ an toàn khi mà mình sử dụng vaccine của lợn cho chó thì chưa được nghiên cứu cũng như chưa được báo cáo, nên là việc chó sử dụng vaccine của lợn thì có thể dẫn đến việc có thể có bị dị ứng hoặc là sốc phản vệ, thì những cái đấy thì nguy cơ cao sẽ xảy ra của chúng ta, nên không nên làm như vậy. Dạ vâng, em xin hết ạ. Ok, một câu hỏi nữa dành cho phía cô và chị Thơm. Đây là một câu hỏi em nghĩ cũng khá là hay, là không thấy cô đề cập về cái vấn đề là công cường độc trên thú SBF, thì làm sao biết được là các bệnh tích này là do canine circovirus gây ra? How can we, doctor, the next question is, how can we know that all the lesions that we found in the organs in the dogs infected with circovirus is from circovirus and not from other virus? Okay, yes. From this question, normally the most related lesion, it will be similar to the canine parvovirus infection. Both virus will cause hemorrhagic enteritis, hemorrhagic diarrhea, and vomiting, right? When we look at the slide, after we necropsy the dogs, the lesion is also similar, like lymphoid depletion in lymph node, but parvovirus will destroy the cryptoepithelial cell of intestine, while circovirus will not. This might be the differentiate lesion between these two viruses. Dạ vâng ạ. Đối với câu hỏi này thì theo kinh nghiệm của cô ấy ạ, thì khi mà cô mổ khám chó bệnh thì cái bệnh tích nó xảy ra nó khá là tương đồng khi mà con vật bị nhiễm với parvo, nhưng mà có một cái điều khác biệt ở đây, đó là chó mà bị nhiễm parvo thì nó sẽ gây phá hủy cái lớp niêm mạc của cái tế bào crypt, tế bào ruột tên là crypt, và như vậy là cô dựa vào đó để cô phân biệt việc là bệnh tích ở chó là do circo hay là do parvo gây ra. Vâng, cảm ơn cô và chị Thơm. Một câu hỏi nữa là
Cô cho hỏi là cái triệu chứng của Circovirus có gây ra vấn đề đường hô hấp hay không, và nó cái triệu chứng lâm sàng trên đường hô hấp là như thế nào? Dạ vâng. The next question is, do you know the typical clinical signs in the respiratory tract of the dogs that get infection with circovirus? No, there are no typical clinical signs at all. You can see from the slide that I present, they show only coughing, sneezing, bronchopneumonia. That is very common in respiratory viral infection disease dog. Yes, they are typical. There are no typical clinical signs. Yes. Do you think that symptoms actually from the bacteria, the secondary bacteria infection, or maybe not from the circovirus? Normally, circovirus is always co-detected with other virus. For example, in respiratory tract, canine distemper, canine respiratory coronavirus, canine herpesvirus, as I showed you in the table. And when the virus infected in the animals, normally they will destroy the immune protection and leading to the secondary bacterial infection. When the lung gets pneumonia, it means that the lung was secondary infection by bacteria. Yes. Okay, so that's the symptoms might be from the secondary infection. Yes, when the dog shows sign of severe pneumonia. Yes, thank doctor. Về câu hỏi này thì cô trả lời là do circovirus thường nhiễm ghép với các bệnh khác, nên là cái triệu chứng về đường hô hấp thì nó sẽ không điển hình khi mà nhiễm circovirus, mà thường nó có thể sẽ xảy ra là do con vật có thể bị nhiễm với các tác nhân kế phát khác như là vi khuẩn hoặc các virus khác. Vâng, thế là câu trả lời của cô ạ. Ok, vâng, một câu hỏi nữa dành cho cô và chị Thơm là hãy cho biết cái lứa tuổi chó nào là lứa tuổi mà dễ mắc bệnh nhất và cách phòng ngừa ở những cái lứa tuổi này là như thế nào ạ? So the next question is, what age of the dogs that have a higher risk of getting infection from circovirus? And for this group of dogs, is there any methods that we could use to prevent these animals? Normally, the most affected dogs is young dog, not get high risk than older dogs, and also show more severe clinical signs than older dogs. The most preventive strategy is to have a good hygiene measurement. For example, clean your clinic with the spillover saliva or feces, for example, like a normal hygienic treatment that you always do in your practice. Yes. Với câu hỏi này, cô trả lời là chó nhỏ thì thường sẽ dễ mắc bệnh hơn so với chó lớn, chó nhỏ. Và để phòng bệnh này ở trên chó thì chúng ta vẫn nên áp dụng những cái phương pháp như là vệ sinh thật là kỹ, cũng như là có thể những cái chất thải của con vật thì nên được xử lý đúng cách. Dạ vâng. Đã được câu trả lời của. Vâng, một câu hỏi nữa là cái hiện nay circovirus đã có cái liệu trình điều trị cũng như là phòng ngừa hiệu quả hay là cái quy trình khuyến cáo riêng nào cho bệnh này hay chưa ạ? Dạ xin lỗi, Khánh đọc lại câu hỏi của chị không? Hiện nay đã có một cái quy trình hiệu quả cũng như là khuyến cáo riêng nào cho bệnh này hay chưa ạ? So the next question is, so now currently, is there any strategies that could prevent this infection? I think the best prevention is to keep your pet healthy, either routine vaccination against other viral pathogen, yes, and prevent the
another parasite that can make your dog weak. For example, anti-parasitic drug. Yes, or give them the immunostimulant, for example, because this virus have no specific treatment. Yes. Vâng, vì con virus này thì nó không có cái cách điều trị đặc hiệu hay là thuốc đặc hiệu, thế nên là mình có thể dựa vào những cái triệu chứng của con vật cũng như áp dụng cái cách mà mình có thể thường hay áp dụng cho những cái bệnh về virus để phòng ngừa những cái bệnh này ạ. Vâng. Vâng, một cái câu hỏi nữa là thường là giống chó nào sẽ là bị bệnh này nhiều hơn ạ? Mình có đã nghiên cứu nào về cái sự giống chó mắc bệnh chưa không? So the next question is there any research that found that what breed of the dogs that could be high risk of getting infection? Pardon again. What do you know what breed of the dog? Yes, like Corgi or German Shepherd or something that could be in a high risk of getting infection. Do you know information about this? Most publication they investigated in various breeds, and the highest number of canine CV infected is always go to mixed breed. Oh, yeah, okay. Yeah, and some number in pure breed. So there are no definitive conclusion which breed is a predisposing risk factor. Yes. Thanks, doctor. So, và đối với câu hỏi này thì cô trả lời là Scovirus có thể nhiễm ở trên rất là nhiều giống chó và thường phổ biến ở những cái chó mà lai giữa các giống chó với nhau, và ít khi xuất hiện ở những con chó mà có cái giống thuần chủng. Dạ vâng. Đó, câu hỏi của cô. Vâng, một câu hỏi mà có một khách hàng muốn hỏi lại là không có công cường độc trên thú SPS thì làm sao để biết được các bệnh tích mô tả là do các Scovirus gây ra? Excuse me, Miss Sampon. Yes. How can we know the lessons was caused by Scovirus if we don't make the inoculation on SPS animals, or we don't do challenge trial on these animals? How can we know that lesson is caused by Scovirus? Oh yeah, this is very good question. Yeah, because this virus is quite new, and the first report they try to rule out another viral pathogen, and as far as they know, they rule out the common pathogen that the dog could be infected, and they could detect only canine circovirus. So then they do another experiment, for example, in situ hybridization to confirm that canine CV DNA was presented in the target tissue. So they summarize that vasculitis or necrotizing lymphadenitis is the presented lesion of canine CV infection, and this lesion corresponds with the fauci circovirus as well. So the true lesion actually could not be drawn from this study. SPF animals still have to be tested in SPF animal, yes, but I think it's quite hard to isolate virus for the. No, I mean we could not isolate virus till now on cell culture system, so we could not have high number of virus to inoculate in animals. Yes. Yes, Ms. Tom, can you help me to translate this? Vâng, em hy vọng là sẽ hiểu đúng cái câu trả lời của cô. Cô vừa trả lời đấy là
về cái việc này thì cô đã sử dụng rất là nhiều những cái phương pháp chẩn đoán khác nhau để mà có thể xác định được đây là có phải bị nhiễm đúng là SARS-CoV-virus hay không, như là phương pháp lai tế bào mà để tìm cái DNA của con SARS-CoV-virus này trong tế bào đích. Và cô không thể nuôi cấy được con virus này ở tại phòng thí nghiệm của mình để có thể có đủ cái số lượng mà gây nhiễm cho con vật để xem là có phải là nó có bị SARS-CoV-virus hay không. Thế nên là cô áp dụng cái phương pháp trên ạ, thay vì là sử dụng công thường độc, đúng không ạ? Dạ đúng rồi. Dạ vâng. Vậy là đó em có thể hiểu được rằng là cái con virus này là hiện nay là cô đang áp dụng cái phương pháp là ISH in situ thay vì là những cái phương pháp khác như là công thường độc, tại vì mình không có đủ cái động vật SBS để mình cấy cũng như là mình phân lập virus này trong cái nghiệm để mình gây cơn ngộ độc, đúng không ạ? Dạ vâng. Vâng, cảm ơn cái sự trả lời phát vừa đầu của cô cũng như là chị Thơm. Một câu hỏi cuối cùng trong cái ngày hôm nay, trong cái bài đầu tiên ngày hôm nay của một chương trình là cơ chế gây bệnh cũng như là triệu chứng điển hình của bệnh SARS-CoV-2 là gì ạ? So the next question is what is the mechanism of the disease, of the virus to cause the disease? Yeah. Yes. You can answer that first. Yeah. So SARS-CoV-2 similar to the porcine SARS-CoV-2. This virus always cause immunosuppressive condition. When the immune drop, another pathogen can be cause more severe lesion when they co-infected with SARS-CoV-2. Yes, and you can see that the co-infected virus is canine parvovirus. So canine parvovirus will play a role for destroying intestinal epithelial cells and cause more severe hemorrhagic diarrhea. Yes, for example. Yes. Vâng ạ, về ý đầu tiên thì cô trả lời là SARS-CoV-2 này thì thường sẽ làm giảm hệ miễn dịch của con vật sống trước, sau đó nó tạo điều kiện cho những cái con virus khác xâm nhập như là Bavo, và lúc đấy thì những cái con này nó sẽ thường hay đánh vào những cái hệ, tấn công vào những cái hệ khác như là hệ tiêu hóa, hoặc những cái con virus mà tấn công vào hệ hô hấp, thì lúc đấy thì con vật nó sẽ có triệu chứng ở đường tiêu hóa và đường hô hấp. Đấy là cơ chế gây bệnh của con virus này. Cho chị hỏi lại thứ hai đúng không em? Là triệu chứng topical clinical signs khi nhiễm SARS-CoV-2. Dạ đúng rồi. The next point that they want to ask is the typical signs of getting infection, SARS-CoV-2 infection in dogs. The most presented clinical sign is involved gastrointestinal system. You can see the dog present diarrhea or vomiting. Yes, it's similar to another viral enteric virus. Yes, they are non-specific. Yes. Và đối với ý này thì cô trả lời là cái dấu hiệu, cái triệu chứng thì thường sẽ nhìn thấy là ở đường tiêu hóa như là tiêu chảy hay là bị nôn, nhưng mà đây là những cái dấu hiệu nó không thực sự là điển hình đâu ạ. Nó có thể giống với những cái dấu hiệu triệu chứng khi mà bị mắc những cái con virus gây bệnh đường ruột khác ạ. Dạ vâng. Ok, và đó là câu hỏi cuối cùng trong cái phần SARS-CoV-2 sáng ngày hôm nay, và chúng ta sẽ giải lao một chút xíu để chúng ta có trước khi bước qua phần tiếp theo của chương trình. Vâng, xin mời các quý vị khán giả cũng như là cô cùng nghỉ ngơi trong giây lát nhé. Chúng ta sẽ trở lại ngay sau chương trình chút xíu. So now is the tie break time, so just take a break, please. Thank you very much, Ms. Sampo. Thank you. See you later. Yes, yeah. See you after 2 minutes. Yes. Okay.
Alfie. It's not time for your annual visit with Dr. Garcia, is it? Hi, Zoe. No, but I've been very itchy for the last couple of months. I'm so sorry, Alfie. Don't fret. Dr. Garcia will figure out what's wrong. Hi, Alfie. Oh, poor little guy. What seems to be going on at home? He just hasn't been the same since we got a new kitten a few months ago. The kitten's fine, but we catch Alfie constantly grooming himself. Now Alfie's fur is falling out and he's got these marks on his face and his body and legs. At first we thought it might be stress-related, but it hasn't gotten any better. In fact, it's gotten worse in the past month. I'm glad you brought him in, Bill. We'll figure this out. Alfie just turned 4, is that right? When you came in for his annual wellness exam last year, we celebrated normal lab values. His current condition could be a skin infection, like ringworm, what we call dermatophytosis, or an allergic reaction to fleas, food, or something in his environment, known as atopic dermatitis. Other than the kitten, have there been any changes to his environment? None that I can think of. That's why we thought maybe stress was causing this. Good instinct. Cats can be territorial, and any disturbance to their home can cause stress. While it's possible that stress could be contributing to his skin disease, there is probably more going on, like allergies or the infection that I mentioned. I'm going to recommend that we run some initial skin tests. First, let's see if there's any sign of fleas, parasites, bacteria, or fungal disease on Alfie. Has either cat been treated for fleas? Yeah, I use a flea treatment from the pet store on Alfie, but the kitten's not on any medication yet. You remember Alfie? Alfie's skin is very irritated. Let's comb him for fleas, perform a skin scrape, a skin cytology, and an in-house fungal culture. We'll be right back. Don't worry, Alfie. I'm here for you. The fungal culture will take some time to establish growth. We'll notify you of results in a few weeks. In the meantime, we can discuss the results of the other tests. I found flea dirt on Alfie. However, the cytology revealed some coccybacteria. So it's just fleas? That's part of the problem. This could be flea bite allergy or hypersensitivity, or there could be additional skin diseases. We want to find out the underlying causes of his symptoms while controlling his itch. I'm going to recommend that we start Alfie and the kitten on a fast-acting topical flea control to eliminate the fleas, and to determine if the itch is caused by flea bite hypersensitivity. If we kill the fleas, and he's still itchy, we'll learn he has a different cause for his skin disease. We also saw bacteria under the microscope on the cytology. We'll need to treat the bacterial infection with an antibiotic. I'd like to see him again in 2 weeks to see if the infection is cleared and how he's doing with the treatments. Thank you so much, Dr. Garcia. Alfie's always in good hands with you and your team here. I'll start him right away on the medications, and we'll make an appointment on our way out to see you again in 2 weeks. Feel better soon, Alfie. See you soon. When Alfie returned 2 weeks later, his fungal culture test had come back negative, ruling out fungal infection. The fleas and bacterial infection resolved, but poor Alfie was still itchy. Alfie was put on a food elimination diet, and within 4 weeks, clinical signs improved. And by 8 weeks, his signs had completely resolved. Challenged with original diet, signs returned, food allergy confirmed. Alfie now lives happily and itch-free with his best friends, Kitten and Bill. He keeps on a balanced, novel protein diet and uses routine flea control. Vâng, xin chào tất cả quý khán giả của công ty Logistics Việt Nam. Chúng ta cùng nhau trở lại chương trình ngày hôm nay nhé. Hello, Miss Sampon and Miss Tom, are you there? Yes, we are. Okay, that's right. Để tiếp tục buổi chiều ngày hôm nay thì như quý vị đã thấy rồi đó, là chúng ta vừa xem một cái đoạn video về những con mèo, đúng không? Thì trong cuối ngày hôm nay tôi sẽ bật mí cho quý anh chị một cái chương trình liên quan tới mèo cũng rất là hấp dẫn, cho nên là hãy cùng nhau nán lại công ty Logistics Việt Nam tới phút cuối nhé. Và đừng quên ngày hôm nay chúng ta sẽ là có cô Sampon, phó giáo sư tiến sĩ đến từ Đại học Chulalongkorn, Thái Lan. Cô sẽ là người diễn giả chính ngày hôm nay và sẽ mang đến những thông tin học rất thú vị cho chúng ta
cũng như là các cộng đồng bác sĩ thuốc bác sĩ ở Việt Nam. Và bên cạnh đó là đừng quên rằng là chúng ta vẫn có một cái mini games rất là hấp dẫn với cái phần thưởng là giải đặc biệt là một tai nghe Littman giá 4,5 triệu đồng, rất là phù hợp cho các anh chị có thể kiểm tra nội khoa bên trong. Và ngoài ra là chúng ta sẽ còn có 4 túi đựng vaccine, trữ lạnh vaccine khi mà chúng ta có nhu cầu đi thăm khám ở những bằng di động, bằng cách là chúng ta hãy tham gia hệ thống survey bằng cách là chúng ta quét mã QR code có ngay trên màn hình, hoặc là truy cập vào đường link mà Khánh có để trên chatbox, giúp Khánh là sẽ trả lời vài câu hỏi thôi. Sau đó chúng ta sẽ có thể là cùng tham gia chương trình này với cơ hội trúng thưởng rất là cao. Vâng, và cảm ơn các anh chị trong ngày hôm nay đã tham gia, dành buổi chiều ngày hôm nay tham gia nhiệt tình cùng showcase đến giờ này. Thì để tiếp tục chương trình, Khánh xin phép tiếp tục cái phần trình bày thứ hai của cô về cái chủ đề ngày hôm nay, những virus mới xuất hiện ở trên chó. Và mọi người lưu ý giúp Khánh nhé, chương trình mini game này chúng ta sẽ đóng vào 3 giờ 45, khoảng chừng nửa tiếng nữa, cho nên là chúng ta hãy cố gắng là nếu như anh chị nào còn chưa điền những cái bản survey này để tham gia vòng may mắn của công ty Jotis thì hãy tham gia liền ngay bây giờ nhé. Xin cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Okay, it's your turn now, Ms. Sambon. Okay, thank you very much. So we will go to the second section of a new virus. Okay, could you see my share slide? Yes, okay. Now, for the second novel virus in dog is canine virus, or CBOV in short. This virus belongs to family Parvoviridae, genus virus, and it is a small, non-enveloped, linear, single-strand DNA virus. Bây giờ chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về tác nhân virus mới thứ hai ở chó là Boca virus. Virus này thuộc họ Parvoviridae, giống Boca parvovirus. Virus bản chất là một DNA mệnh đơn thẳng rất nhỏ, không có vỏ bọc ạ. And as it belongs to the family Parvoviridae, typically it causes disease of the gastrointestinal tract, respiratory tract, and reproductive failure. Moreover, recently we already published that canine virus genotype 2 is associated with encephalopathy in dogs, as shown in the topic here. Và vì nó thuộc họ Parvo nên gây bệnh khá đặc trưng ở đường tiêu hóa, đường hô hấp và có ảnh hưởng tới sinh sản. Ngoài ra, nhóm nghiên cứu của cô còn thấy là Boca virus type 2 có ảnh hưởng tới chức năng não chó. Và anh chị có thể tìm hiểu thêm nghiên cứu này theo tên bài báo cô đính kèm phía dưới slide nếu anh chị quan tâm ạ. And for the discovery history of canine Boca virus, the name of Boca virus was derived from combining the name of bovine parvovirus and canine minute virus, in which Boca virus shares some genetic and structural characteristics. In veterinary field, it firstly discovered in 1967 in feces of healthy dogs and named as canine minute virus. Và tiếp theo là về lịch sử phát hiện Boca virus ở chó. Trước tiên, cái tên Boca virus này được bắt nguồn từ sự kết hợp giữa tên tiếng Latin của Parvovirus ở bò và Parvovirus type 1 ở chó. Do Boca virus có độ tương đồng khá cao về đặc điểm cấu trúc và kiểu gen với hai loại này. The presence of a novel Boca virus named as CBOV was reported in 2012 with the association with respiratory disease in dogs. Và sự xuất hiện của Boca virus được ghi nhận ở Mỹ vào năm 2012 và có liên quan đến bệnh đường hô hấp. For the epidemiological study by PCR, they reported many evidence of detected canine Boca virus worldwide. Currently, there are 3 genotypes named as genotype 1, 2, 3 based on genetic analysis. Và tiếp theo là một số thông tin về dịch tễ bệnh. Sau phát hiện đó thì có nhiều nghiên cứu cũng ghi nhận thấy sự xuất hiện của Sarcovirus trên chó trên toàn thế giới. Dựa vào di truyền thì Boca virus được chia là 3 tuyếp lần lượt từ 1 đến 3. For example, in 2012 in Hong Kong, researchers investigated the presence of canine Boca virus in asymptomatic stray dogs by collecting urine, nasal swab, feces, and blood.
All samples show positive result with the highest prevalence in urine, accounted for 6.3%. Đầu tiên, nghiên cứu ở Hồng Kông vào năm 2012 qua điều tra dịch tễ đã phát hiện thấy sự xuất hiện của Boca virus trong mẫu nước tiểu, mẫu dịch mũi, phân và máu ở những con chó hoang mà không có triệu chứng bệnh. Tỷ lệ tìm thấy cao nhất là ở mẫu nước tiểu với 6,3%. In Korea, during 2013 to 2014, they detected canine Boca virus from necropsy dog with respiratory and gastrointestinal signs and found nearly 10% positivity from intestine and lung. Và một nghiên cứu khác ở Hàn Quốc thì thấy phát hiện Boca virus trong mẫu ruột và phổi trong quá trình mổ khám nhiều chó có biểu hiện triệu chứng đường ruột và đường hô hấp. Tỷ lệ mắc là 10%. Also in China, different two time periods, the researcher investigated in a symptomatic shelter cat and diarrhea dog. Even in cats, canine Boca virus genotype 1 could be detected with 0.5% and more incident of canine Boca virus genotype 2 in feces of dog accounted for 7.5%. Và tiếp theo là hai nghiên cứu ở Trung Quốc. Trong đó có một nghiên cứu thì tìm thấy Boca virus tuyết 1 ở mèo mà không có biểu hiện triệu chứng với tỷ lệ là 0,5%. Và một nghiên cứu tìm thấy Boca virus tuyết 2 ở chó có biểu hiện bị tiêu chảy với tỷ lệ cao hơn là 7,5%. As same in our research, we found 1 liter of puppy died from acute severe dyspnea and hemoptysis. After analysis, it's caused by canine Boca virus genotype 2. I will tell you later about our discovery story of this case later. Và tiếp đó là nghiên cứu của nhóm cô ở Thái Lan đã phát hiện thấy Boca virus tuyếp 2 là nguyên nhân gây tử vong trong một đàn chó con sau khi phát hiện phát bệnh với triệu chứng và khó thở và ho ra máu. Và cô sẽ chia sẻ chi tiết với chúng ta về trường hợp này sau. For the canine Boca virus genotype 3, the first case is found from the liver of a dead dog with clinical signs of severe hemorrhagic gastroenteritis, necrotizing vasculitis, granulomatous lymphadenitis, and anuric renal failure in USA during 2013. Và cuối cùng là ca bệnh nhiễm Boca virus tuyếp 3 phát hiện đầu tiên ở Mỹ vào năm 2013. Virus được tìm thấy trong gan của chó với các bệnh tích bao gồm viêm ruột xuất huyết nặng, viêm mao mạch, hoại tử, viêm hạch lympho dạ hạt và suy thận. So the route of transmission of canine Boca virus occur via the fecal oral route as shown previously. Canine Boca virus had been detected in sample of dogs with or without clinical signs, including feces, nasal discharge, urine, and blood. Dạ, về con đường truyền bệnh thì Boca virus có thể truyền qua đường tiêu hóa, và theo những thông tin cô vừa trình bày phần dịch tễ trước đó thì Boca virus có thể được tìm thấy trong mẫu phân, nước tiểu, dịch mũi và máu ở chó có hoặc không có biểu hiện lâm sàng. And the clinical signs of canine Boca virus infection are mainly presented in respiratory system, gastrointestinal system, and reproductive system, either causing neonatal death and abortion. Và triệu chứng lâm sàng khi nhiễm Boca virus xuất hiện chủ yếu ở hệ hô hấp, hệ tiêu hóa, hệ sinh sản dẫn tới gây sảy thai hoặc gây chết cho con non mới sinh. Disease is primarily seen in the young animal, whereas subclinical infection is generally observed in adults. Và bệnh thường xuất hiện chủ yếu ở chó con, trong khi đó chó lớn nhiễm bệnh thường cho thấy các biểu hiện cận lâm sàng. Clinical symptoms vary from acute mortality affected multiple pups in the litter to sudden onset pneumonia, diarrhea, and death. Và triệu chứng lâm sàng của bệnh thì rất đa dạng, có thể gây chết cấp tính cho nhiều chó con trong đàn hoặc có thể gây viêm phổi, tiêu chảy và chết đột ngột. In this table, I would like to show you the clinical sign of single canine Boca virus infection and co-infection with other viral infection. Và tiếp theo qua bảng này, cô muốn chỉ ra cho chúng ta thấy các dấu hiệu lâm sàng khi con vật nhiễm đơn với Boca virus và nhiễm ghép với các virus khác. In the column of age, you can see that all age puppies are young dogs, age ranging from 5 days to 3 months. Ở cột thứ hai là cột về độ tuổi.
Cả 8 chó con ở đây đều còn khá nhỏ, nằm trong khoảng từ 5 ngày cho đến 3 tháng tuổi. And mostly clinical signs present in both respiratory system and gastrointestinal system. Và hầu hết các dấu hiệu lâm sàng đều xuất hiện ở hệ hô hấp và hệ tiêu hóa, ví dụ như là ho, chảy nước mũi, tiêu chảy và nôn. And also the mixed infection with other virus, canine parvovirus, canine coronavirus, canine adenovirus, and canine herpes virus were also reported. Và virus nhiễm ghép với Boca virus thì bao gồm virus parvo, herpes và corona. Okay, for the diagnosis of this new virus, how can we diagnose? Our methods are similar to those I have talked previously in canine circovirus, starting from clinical signs which are non-specific, molecular assay for example, PCR, pathological findings, in situ hybridization, and transmission electron microscopy. Và phương pháp để chẩn đoán bệnh do Boca virus gây ra thì cũng khá là giống với những phương pháp mà cô đã trình bày trước đó khi áp dụng với Circovirus. Bắt đầu từ việc dựa vào triệu chứng nhưng thường là không đặc hiệu. Tiếp theo là sử dụng phương pháp sinh học phân tử PCR, hoặc là dựa vào bệnh lý học sử dụng kỹ thuật lai tế bào hoặc quan sát bằng kính hiển vi điện tử. So the next section, I would draw your attention to our first discovery of canine Boca virus in dog in Thailand with respiratory symptoms. However, the main lesion was presented in intestine. Và phần tiếp theo cô sẽ chia sẻ với anh chị về nghiên cứu phát hiện ra Boca virus ở chó với biểu hiện viêm đường hô hấp tại Thái Lan, nhưng nguyên nhân chính sau đó lại tìm thấy ở ruột ạ. Okay, this is our case. We already published this case of canine Boca virus infection in dogs in 2018. Starting from, we received 3 carcasses of well corky puppies from the same litter. They were 7-day-old from the same litter, and this litter composed of totally 6 puppies. All 3 pups that you see on the slide were found dead at the same day. All of them show signs of bloody nasal discharge or hemoptysis presented on their nose. Và đây là nghiên cứu được công bố vào năm 2018. Nhóm nghiên cứu của cô được nhận được 3 xác chó con giống corgi 7 ngày tuổi cùng một đàn. Tổng đàn là có 6 chó và cả 3 cá thể này đều chết vào cùng một ngày. Tất cả đều cho biểu hiện xuất huyết, ho ra máu và dịch lẫn máu xuất hiện xung quanh mũi. Okay. After open the body, the main lesion was located at lung, showing severe acute diffuse pneumonia. As you can see that they are very red of the lung, and there are no remarkable lesion in other organs, including intestine. Và sau khi mổ khám, cô thấy bệnh tích đại thể chủ yếu là ở phổi, viêm phổi cấp tính lan rộng với hiện tượng bị gan hóa. Trong khi đó, các cơ quan khác bao gồm ruột thì không thấy có tổn thương nghiêm trọng. And when we look at the microscopic findings, lungs show severe acute diffuse necrotizing and suppurative pneumonia. Và bệnh tích vi thể cho thấy là phổi có biểu hiện viêm cấp tính, viêm hoại tử nặng và lan rộng. Why in intestine? This is the section of intestine. Even there are no gloss lesion, there are something presented in slide. Intestine of puppy reveal moderate segmental necrotizing enteritis with catarrhal content. I will show you later in a higher magnification. Và trong khi đó ở ruột tuy không thấy bệnh tích đại thể, nhưng khi kiểm tra vi thể thì cô thấy ruột có biểu hiện bị viêm phòng hoại tử theo từng đoạn. Okay, so with a higher magnification of intestine, you can see the eosinophilic intranuclear inclusion bodies as indicated with red arrow here. I remind you again that there is no gloss lesion of intestine, but the inclusion body that presented here indicating the viral pathogen. Và với độ phóng đại lớn hơn thì cô muốn chỉ cho anh chị thấy là có sự xuất hiện của thể vùi bát màu đỏ nằm bên trong nhân của tế bào ruột ở phần đầu mũi tên ạ. Ở đây tuy không thấy bệnh tích đại thể ở ruột nhưng thấy xuất hiện thể vùi thì chứng tỏ là tác nhân gây bệnh là virus và đang nằm ở trong tế bào ruột. So after pathological study, we made a differential diagnosis for neonatal viral infection.
The possible cause could be canine herpesvirus infection, canine parvovirus infection, canine distemper, and canine adenovirus infection with a secondary bacterial infection in the lung. Và sau khi kiểm tra bệnh tích, nhóm cô tiến hành thực hiện chẩn đoán phân biệt cho một số tác nhân virus khác gây bệnh phổ biến ở động vật non mới sinh, bao gồm virus gây bệnh herpes, bệnh parvo, bệnh care, bệnh viêm khí phế quản truyền nhiễm, và cô cũng kiểm tra luôn một số vi khuẩn gây nhiễm trùng thứ phát có thể xuất hiện trong trường hợp này ạ. And to verify the cause of the disease, we have conducted many methods, including bacterial culture from the lung. It turned out that Aromanat, Hydrophila, and Klebsiella were found. Và cô đã sử dụng nhiều phương pháp chẩn đoán khác nhau để tìm ra nguyên nhân bệnh, bắt đầu từ việc nuôi cấy vi khuẩn từ mẫu phổi. Và cô phát hiện thấy có xuất hiện khuẩn Aromanat và Klebsiella. Đây đều là hai trực khuẩn gram âm có thể tiết độc tố gây ra các bệnh viêm phổi, viêm não hoặc nhiễm trùng huyết ạ. Further study, we perform immunohistochemistry or IHC. We use anti-canine parvovirus antibody on small intestine and lymph node section, and the result showed that they were negative for canine parvovirus antibody. It means that this puppy did not infected by canine parvovirus, and the intranuclear inclusion body in intestine is not parvoviral inclusion. Và tiếp theo là phương pháp hóa mô miễn dịch ạ. Phương pháp này thường được sử dụng để tìm xem kháng nguyên của virus có phát hiện trong tế bào mà mình quan tâm hay không ạ. Cụ thể với phương pháp này, cô sử dụng kháng thể của virus parvo để tìm kháng nguyên parvo trong mẫu tế bào từ ruột non và hạch lympho. Kết quả là âm tính. Vậy thì những chó này không nhiễm parvo và thể vùi nằm trong nhân của tế bào ruột lúc nãy cũng không phải là của virus parvo. So later we perform molecular techniques, either multiplex RT-PCR to rule out RNA virus and multiplex PCR to rule out DNA virus. The result showed that they were all negative for suspicious virus such as canine influenza virus, canine parainfluenza virus, canine respiratory coronavirus, canine distemper, canine adenovirus, and canine herpesvirus. Sau đó cô sử dụng một số những cái phương pháp PCR khác nhau để chẩn đoán đặc hiệu cho tất cả các virus RNA và DNA gây bệnh phổ biến ở đường hô hấp như là virus cúm, care, herpes, corona thì đều cho kết quả âm tính ạ. So all of above investigation lead us to think about there should be another novel virus or virus that we could not detect by our methods. This prompts us to go further with other advanced techniques. Và từ những kết quả đó, cô đoán tác nhân gây bệnh là một virus mới và cô quyết định sử dụng một kỹ thuật khác tiên tiến hơn để phát hiện mầm bệnh này. So the advanced technique we call next generation sequencing or NGS. In principle, this technique will amplify all genetic material in the suitable submitted sample with thousands of short sequence. After that, bioinformatician will analyze genetic data, and if our suspicion pathogen in there, we will get the sequence of causing virus. Và kỹ thuật cô sử dụng ở đây tên là giải trình tự gen thế hệ mới ạ. Nguyên lý cơ bản là phương pháp này sẽ khuếch đại tất cả các vật chất di truyền DNA, RNA có ở trong mẫu xét nghiệm thành hàng triệu đoạn trình tự. Sau đó một chuyên viên sẽ phân tích dữ liệu di truyền trong mẫu thu được. Nếu tác nhân gây bệnh có mặt trong mẫu thì ta sẽ tìm được trình tự gen của mầm bệnh đó. So in our study, we continue to perform NGS technique, and fortunately, we got sequence of canine bocavirus type 2 from lung of the dogs. Và trong nghiên cứu này, sau khi giải trình tự gen thì cô đã phát hiện được trình tự gen của bocavirus type 2 từ mẫu phổi. So, however, we could not surely say that canine bocavirus type 2 is the cause of death of this puppy. We need more confirmatory laboratory results. If canine bocavirus type 2 is the real pathogen, we should able to detect this virus by other techniques. Và tuy nhiên thì cô vẫn chưa thể kết luận được ngay bocavirus type 2 là nguyên nhân gây ra cái chết của những con chó này, nên cô đã xác nhận lại bằng việc sử dụng thêm các kỹ thuật khác. So next step is to do real-time PCR from various organs of the dogs, including intestine, lung, liver, lymph node, and all organs show positive result of real-time PCR.
presented canine Boca virus type 2. Cụ thể là cô sử dụng PCR, real-time PCR đặc hiệu cho Boca virus từ mẫu ruột, gan và phổi và kết quả là dương tính với Boca virus. Finally, we identify the intranuclear inclusion body in intestine using in situ hybridization method using canine Boca virus specific probe. And we could see the specific signal showing a dark brown color, which is identical location of inclusion body. Và cuối cùng cô xác định lại thể vùi trong tế bào ruột có phải là của Boca virus hay không bằng kỹ thuật lai tế bào. Và kết quả là cô phát hiện thấy tín hiệu DNA của virus với màu nâu ở vị trí của thể vùi. So in conclusion, we could make a diagnosis of these 3 puppies that they died from canine Boca virus type 2 infection. Và kết luận lại là tác nhân gây chết 3 chó này là do Boca virus type 2. Okay. So the last slide of Boca virus is the take-home message again to all participants today. Và ở slide này là những điểm quan trọng mà cô muốn gửi tới anh chị về Boca virus. The first point I would like to mention is respiratory tract, gastrointestinal tract, reproductive system, as well as nervous system are the target organ of this Boca virus. Thứ nhất là đường hô hấp, đường tiêu hóa, hệ sinh sản, hệ thần kinh đều là những hệ cơ quan đích mà Boca virus có thể tác động. The second point is co-infection with other canine viral pathogen is common as same as I mentioned in canine circovirus. Thứ hai là Boca virus nhiễm ghép với các loài khác là rất phổ biến. The third point is molecular technique such as PCR is still the appropriate detection method as similar to the canine circovirus. Thứ ba là PCR là phương pháp phù hợp để phát hiện mầm bệnh này ạ. And the last point is there are no vaccine available in the market as same as the discovery virus in dog, and there are no specific treatment. Only supportive treatment is suggested, for example, fluid therapy, antibiotics, and supplementary product. This treatment information is also based on the data of human Boca virus infection treatment that's shown on this website. Và cuối cùng là giống như virus trước, hiện chưa có vaccine phòng bệnh này trên thị trường ạ. Nếu bị nhiễm bệnh thì chúng ta nên điều trị tích cực, điều trị hỗ trợ như là truyền dịch, sử dụng kháng sinh và bổ sung thêm các thuốc khác theo triệu chứng của con vật. Anh chị có thể tham khảo cách điều trị bệnh do Boca virus gây ra ở người mà cô có để website tham khảo ở phía dưới slide ạ. Yes, that I think I finished my sharing information about canine Boca virus. So should we have Q&A section for around 15 minutes? Yeah. Em xin mời ban tổ chức tiếp tục chương trình ạ. Vâng, ơn cô rất là nhiều. Cảm ơn chị Thơm về phần trình bày vừa rồi. Vâng, rất là nhiều thông tin thú vị mà chúng ta có thể là tìm hiểu trong cái phần trình bày vừa rồi của cô, đúng không ạ? Vâng, và em cũng trước tiên là bước vào phần Q&A thì em cũng xin thông báo là cổng thông tin survey đang dần khép lại. Thì các anh chị nào vẫn còn chưa hoàn tất cái vấn đề về survey thì có thể là giúp em là nhanh chóng mình hoàn tất cái survey đấy. Tại vì sau khi mà hoàn thành cái phần mà Q&A xong từ phía cô thì em sẽ chính thức là đóng lại cái cổng survey này mà chúng ta bắt đầu cái vòng quay mini game để mà tìm ra được là ai sẽ là người may mắn trong ngày hôm nay nhé. Và bên cạnh đó em cũng lưu ý luôn là hiện nay là có ai nếu như có câu hỏi nào thì có thể là mình sẽ gửi cái phần Q&A giúp em nhé. Tại vì em hiện nay em thấy là rất là nhiều câu hỏi được đặt vào phần chatbot thì nó sẽ rất là dễ bị trôi tin nhắn, tại vì rất là nhiều tin nhắn gửi về cho phía ban tổ chức, nên là vui lòng ai có câu hỏi thì giúp em là gửi vào phần Q&A nhé, thì để cho câu hỏi nó không bị trôi, để cho các anh chị đều được trả lời những giải đáp được thắc mắc và các anh chị đã gửi về phía ban tổ chức cũng như là cô Sampon ngày hôm nay. Dạ vâng. Còn bây giờ chúng sẽ bắt đầu vào cái câu hỏi đầu tiên nhé. Câu hỏi đầu tiên như sau là liệu bệnh Boca virus này có gây ra những cái vấn đề suy giảm bạch cầu tương tự như Parvovirus hay không? Vâng ạ. Có câu hỏi về chỉ tiêu sinh lý ạ. Dạ. Dạ.
Doctor, the first question is, so this Boca virus can cause leukopenia in the infected dogs or not? It's like a parvovirus did? Yes, of course. We have studied feline Boca virus in cats in one study from our team, and we find that those infected cats show remarkable leukopenia. Yes, and I think this is true for virus in family parvovirus that often cause leukopenia. Dạ vâng, đối với câu hỏi này, cô trả lời là theo như một nghiên cứu từ nhóm của cô, khi mà cô áp dụng cô quan sát ở trên mèo bị nhiễm với Boca virus thì thấy là nó có hiện tượng là giảm bạch cầu, và cô cho rằng điều này cũng sẽ đúng đối với ở trên chó, cũng sẽ tương tự. Khi mà chó bị nhiễm Boca virus thì khả năng là nó cũng sẽ có cái hiện tượng này. Dạ vâng. Câu hỏi thứ hai dành cho quý anh chị khách hàng cũng như là cô là liệu Boca virus có bị nhiễm ở trên mèo hay không? Tại vì ở trên mèo cũng có một cái bệnh là FPV, cũng thuộc họ Parvoviridae. Yeah. So, Doctor, the next question is, do you think that Boca virus could infect cats? Yes. We already conduct one study. We perform PCR to detect feline Boca virus in feline leukopenia infected cats also, and we found the co-infected virus. Yes. Thanks, Doctor. So, đối với câu hỏi này thì cô trả lời là mèo cũng có khả năng nhiễm Boca virus, và đối với những con mèo nó bị nhiễm cái mầm bệnh parvo ấy, thì nó cũng thấy có hiện tượng là nhiễm ghép với cả Boca virus luôn. Dạ vâng, cảm ơn chị Thơm và cô rất là nhiều. Trước tiên là trước khi bắt đầu những câu hỏi tiếp theo thì em xin lưu ý khách hàng rằng là em đang nhận được một vài câu hỏi nó không có liên quan đến chương trình, thì em xin phép là rất là cáo lỗi với các anh chị là mình sẽ tạm thời không có trả lời những câu hỏi mà nó không liên quan đến chủ đề ngày hôm nay và buổi ngày này nhé. Tại vì chúng ta sẽ cần phải tiết kiệm thời gian để mà cùng trò chuyện với lại cô Sunpon cũng như là có thêm những kiến thức từ cô, nên là những cái câu hỏi nào mà ví dụ như cái khách hàng hỏi về phía sản phẩm cũng như là những cái dịch vụ tư vấn từ phía service thì anh chị có thể là gửi về tổng đài trong cái email cuối chương trình này. Khánh sẽ gửi cho mọi người một cái email là service vietnamcontact.service.com chúng ta sẽ gửi vào thông tin qua cái email đấy, tổng đài từ phía service để mà chúng ta nhận được sự giải đáp bên ngoài. Còn hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào cái việc là sẽ tập trung trả lời những câu hỏi liên quan đến chương trình ngày hôm nay nhé. Em rất là cáo lỗi mọi người ạ. Vâng, một câu hỏi tiếp theo là một câu hỏi tương tự với cái Boca virus vừa rồi, là liệu cái bệnh Boca virus này nó có nghiêm trọng bằng Parvovirus hay không, và những triệu chứng điển hình của nó là gì ạ? So the next question is compared to parvovirus, do you think that circovirus could be more severe or could be dangerous like parvovirus, and the typical signs of the animals getting the infection? What is the clinical signs that you think? Do I understand correctly? You mean that when we compare between Boca virus and circovirus, are there any specific clinical signs between these two viruses or not? Okay, so the first point, I just want to ask that among Boca virus, circovirus, and parvovirus, do you think which one is the most dangerous? Okay. Right now, I would say parvovirus is the most dangerous one, and because the circovirus and Boca virus, they are still need more study to investigate the true prevalence of these two viruses. Yes, I think parvovirus is the most important one that we should pay attention. Vâng ạ. Đầu tiên thì đối với circovirus, Boca virus và parvovirus thì theo cô là parvovirus thì sẽ là mầm bệnh mà quan trọng nhất mà mình cần phải lưu ý.
Tại còn những hai cái loài kia thì khá là mới và vẫn cần phải có những cái nghiên cứu khác về dịch tễ và nghiên cứu sâu hơn để tìm hiểu về cái khả năng gây bệnh của hai cái loài này. Và and Doctor, another point that I want to ask you is the clinical size of the dogs with Boca virus infection. Do you know? Because as this virus in the parvoviride, so you can see clinical sign of respiratory system, like I show you the hemoptysis or pneumonia, and in the gastrointestinal system with diarrhea or vomiting, and in reproductive tract like abortion or neonatal death. So it's similar to the another parvovirus in another species. Yes. Yes, Doctor. Với cái ý thứ hai thì là theo cô trả lời là khi mà nhiễm với cả Boca virus thì một số những cái triệu chứng mình có thể nhìn thấy điển hình ở đường tiêu hóa, đường hô hấp và hệ sinh sản. Cụ thể như là ở đường tiêu hóa thì mình có thể thấy nôn hoặc bị tiêu chảy, hoặc còn ở hệ hô hấp thì mình sẽ thấy nó sẽ ho ra máu, sốt huyết hoặc là khó thở. Và đối với sinh sản thì sẽ thấy có khả năng là bị sảy thai hoặc là chết con non khi mới sinh. Dạ vâng. Xin một câu hỏi bao gồm cả Sarcovirus và cả Boca virus luôn, là theo cô thì chúng ta có thể khả năng là chẩn đoán bằng mắt thường thì nhìn đàn chó có biết được rằng là bị mắc Boca hoặc là Sarcovirus không ạ? Doctor, so the next question is, can we detect the virus infection by observing the dogs? Can we diagnose that they got the infection, Boca virus infection, when we look at the dogs by naked eyes? Oh, I think it's hard to observe by naked eye. So I think we need at least PCR to confirm the pathogen. Yes. Yeah. Well, But keep in mind that even in healthy dog, you probably might get DNA of virus also in healthy animal. Yes, yeah. Please combine the result with the clinical sign. Yes, thanks, Doctor. Đối với câu hỏi này, cô cho rằng là rất khó để có thể nhìn con vật bằng mắt thường để nhận biết được là nó bị nhiễm cái bệnh này, và mình vẫn cần phải có những cái phương pháp khác, sử dụng những cái phương pháp khác trong phòng thí nghiệm để chẩn đoán chính xác được là nó có phải là bị nhiễm virus này hay không ạ. Và kể cả ở trên chó khỏe thì vẫn có thể tìm thấy được cái mầm bệnh này, nên chúng ta vẫn cần phải kết hợp với các phương pháp phi lâm sàng để xác định được là nó bị nhiễm hay không ạ. Dạ, vâng, cảm ơn cô và chị Thơm rất là nhiều. Một câu hỏi nữa, em nghĩ là câu hỏi khá là hay là hiện nay là cô cho hỏi thông tin về Boca virus ở Việt Nam, và cho em hỏi là tiên lượng khi mà biết con chó bị nhiễm virus này là như thế nào? So Doctor, the next question is, firstly, they want to know, could you please share more information about Sarcovirus in Vietnam, if you know? Yeah. And the second point, yeah. Okay, you can answer the first point first. Yes, the Sarcovirus in Vietnam, right? I think until today, there are also another publication reporting canine Sarcovirus in Vietnam. I'm sorry, Boca virus. Boca virus. Boca virus in Vietnam. I didn't see any publication until now. Yes, it might be very interesting. Yes. Thanks, Doctor. And the second point is that. Excuse me. I just remember that from paper of Dr. Tương. He also did PCR Boca virus in canine Sarcovirus. Now you can see the slide, right? Yes, yeah, here. Yes, he also detect canine Boca virus in PCV2 infected dogs, and he found 5 cases, accounted for 6.2%. Yes, in this dog. And this is the
vaccination against CPV2. Even you vaccinate against CPV, you still can have CPV2 with Boca virus infection. And the outcome is not severe as circovirus. Yes, when co-infected. Yes. Thanks, doctor. Đối với cái ý thứ nhất của câu hỏi này thì anh chị có thể tìm qua cái bài báo mà đang ở trên phía trên ở cái slide này ạ. Cái bài báo này ở tại Việt Nam và cũng có thông tin về Boca virus ở trên chó ạ. Với tỷ lệ nhiễm là khoảng 6,2% trong tổng số những cái con chó mà bị mắc bệnh Bavo, dương tính với Bavo ạ. Thì anh chị có thể tìm theo cái tên này để biết thêm thông tin chi tiết ạ. And the second point that they want to ask is, what is the prognosis of the dog with Boca virus infection? Yes, when they have a single infection, I think the outcome is not worse. Yeah, but when Boca virus co-infected with another virus, for example, maybe parvovirus or canine distemper, I think the outcome should be worse and let the dog die from immunosuppression, yes, or secondary infection, yes. Thanks, doctor. Đối với ý thứ hai ạ, là cái tiên lượng khi mà chó bị nhiễm Boca virus, thì khi mà chó bị nhiễm đơn với Boca virus thì nó sẽ, cái tiên lượng nó sẽ không quá trầm trọng. Nhưng mà khi chó bị nhiễm ghép với Boca virus và những cái virus khác gây bệnh đường ruột như là Bavo hoặc là Care thì khả năng là chó qua khỏi đối với những cái bệnh này thì sẽ rất là khó, tại vì Boca nó sẽ làm suy giảm hệ miễn dịch của con vật, và như vậy thì nó sẽ rất có thể sẽ dẫn đến tử vong. Dạ vâng, cảm ơn chị Thơm cũng như là cô Sơn rất là nhiều. Một câu hỏi về dịch tễ nữa. Xin cho giáo sư cho biết là ngoài Thái Lan thì giáo sư có nghiên cứu dịch tễ của virus này ở các nước lân cận khác trên thế giới không ạ? Ở tất cả các nước trên thế giới ạ. Dạ đúng rồi. Các nước lân cận ở châu vâng ạ. Chắc là các nước trên thế giới ạ. Doctor, so the next question is about prevalence, and they just wonder, like, do you have any research in addition to Thailand? Do you have any research in another areas of throughout the world, in another countries? Do you? You mean Boca virus, right? Yes, Boca virus. Yes. May I show this slide again? Yes. For example, in this slide, actually they want to know from your research group. Oh, from my research, I mainly perform in my country, right? And we have some incident, but I'm sorry that I could not remember well. I could not remember well. Yes. How much percentage? So maybe I reply you later, and would you contribute to your participant again? Yes. Thanks, doctor. Dạ vâng, đối với câu hỏi này thì cô sẽ cung cấp chi tiết thông tin cho anh chị sau những cái nghiên cứu của cô ạ. Dạ vâng. Vẫn đang nghiên cứu về cái này ạ. Dạ vâng. Vâng, cảm ơn rất là nhiều. Một câu hỏi nữa là chó mà bị nhiễm Boca virus thì có nên sử dụng phương pháp hỗ trợ đề kháng nào cho chó hay không, và có cần lưu ý gì không ạ? Câu hỏi về điều trị. Dạ vâng ạ. So doctor, the next question is about the treatment. So when the dog's infected with Boca virus, could you please recommend us any supplements or substance that could enhance the immunity of the dog's immunity system? I think you could use the information based on parvovirus infection. For example, if the dog have leukopenia, you can use we call GM granulocyte stimulating hormone, something that when you inject it, you can increase the number of white blood cells to fight the infection, and providing antibiotic to prevent secondary bacterial infection,
and surely you provide fluid supportive treatment intravenously. I think will be enough for the animals. Yeah. Actually, they want to know the drug or the medicine that could enhance the immunity system of the dogs. If you have anything in your mind. Sorry, I'm not the medical doctor now, but I could not say about the brand name or something like that. But if you have any kind of stimulant, it will be fine. Yes. Thanks, doctor. Vâng ạ, đối với câu hỏi này thì câu trả lời của cô là anh chị có thể sử dụng những cái thuốc tương tự như là khi anh chị điều trị cho Bavo. Ví dụ dựa vào triệu chứng của con vật, nếu mà nó có hiện tượng như là bị giảm bạch cầu thì anh chị có thể bổ sung thêm tế bào bạch cầu cho con vật, hoặc là sử dụng kháng sinh để chống nhiễm khuẩn kế phát. Với cái thuốc cụ thể là cái thuốc gì để có thể làm tăng hệ miễn dịch của con vật thì hiện tại thì cô không thể gợi ý được cái này cho anh chị được ạ. Mà mình có thể dựa vào những cái kinh nghiệm khi mà mình khám chữa bệnh cho những cái bệnh do virus gây ra khác để áp dụng. Dạ vâng, cảm ơn cô và chị rất là nhiều. Một câu hỏi nữa em nghĩ khá là hay là một câu hỏi ở phần circovirus là khi chó bị nhiễm phải circovirus và bocavirus thì nên sử dụng phương pháp hỗ trợ đề kháng nào? Cái câu hỏi này là có vẻ là giống như câu hỏi vừa rồi, đúng không ạ? Câu hỏi về phương pháp hỗ trợ đề kháng. Dạ vâng, thì em xin phép là mình cũng vừa trả lời rồi đúng không ạ? Mình xin phép là bỏ qua nhé. Vâng, thì một câu hỏi nữa là khi bị nhiễm bocavirus thì sau khi mà khỏi bệnh, cái miễn dịch được tạo thành trong cơ thể ung thú là sẽ kéo dài trong bao lâu ạ? Dạ, cái bảo sự đồng. Dạ. The next question is câu hỏi vừa hỏi là ở bocavirus đúng không nhỉ? Dạ đúng rồi, là bocavirus. The next question is when the dogs have the antibodies that produced from bocavirus infection, do you think that how long will this last inside the body of the dogs? I think it should be similar to the parvovirus. It might depend on the health status of the infected dog. If dog was infected with more healthier condition, the antibody must last longer than the weak one, and I think maybe at least 6 months. The antibody should be present in the body. Yes. Yes, doctor. Đối với câu hỏi này thì cô trả lời là nó sẽ tùy thuộc vào sức đề kháng của con vật ạ. Nếu mà con chó đấy nó khỏe, có sức đề kháng tốt thì cái khả năng là kháng thể nó có thể kéo dài được đến 6 tháng ạ. Nhưng mà nếu nó nhiễm ghép với những cái bệnh khác thì nó sẽ bị giảm cái thời gian kháng thể lưu lại ở trong người của con vật. Cảm ơn cô rất là nhiều. Thì hiện nay là Khánh đang nhìn thấy là rất là nhiều anh chị cũng như là các em sinh viên đang hỏi rất là nhiều về vấn đề về điều trị của cái con virus này. Thì thật sự là cô như là cô chia sẻ vừa rồi thì đây là một trong những cái con virus mới hiện nay, cho nên là đâu đó vấn đề mà điều trị vẫn đang trong tầm nghiên cứu. Và mọi người đều biết rồi là virus thì hiện nay là tất cả loại virus đều không có cái thuốc đặc trị cụ thể, hầu như là tất cả các thuốc mà nó ở dưới dạng là hỗ trợ là nhiều. Nhưng mà hiện nay là vì đây là những loại virus mới nên là đâu đó cái việc mà tìm hiểu về cái đâu là cái liệu trình mà nó tối ưu nhất thì hiện nay là vẫn đang trong quá trình là nghiên cứu, nên là có thể là trong những lần tới khi gặp lại cô Sunbon chúng ta sẽ có thể là nhận được những cái câu trả lời nó chính xác hơn. Còn ở trong giai đoạn này thì đâu đó thì cô có chia sẻ thì đây vẫn là những loại virus mà chúng ta tạm thời là chúng ta chưa thể là hỗ trợ bằng những phương pháp thông thường nhưng những loại virus khác vẫn đang có mặt hiện nay. Dạ vâng, một câu hỏi nữa mà em muốn thay mặt khách hàng là hỏi cô ạ. Đây là một câu hỏi này cũng khá là hay, là bị cái con
cái con Bucavirus này, liệu chúng ta có một cái test kit nào hay không, và nếu như không có thì có thể sử dụng test kit của bạc vô cho con Bucavirus này hay không, vì hai con đều là họ Parvoviride. Vâng ạ. Doctor, so the next question is there any quick test that we could use for Bucavirus detections? And if no, can we use Parvovirus quick test of Parvovirus for Bucavirus detection? Yes, for this question, personally, one study in our team that we detect feline Bucavirus in feline Helicobacter virus infected cats. We also use feline Parvovirus test kit to rule out this virus from our cats, study cats, and we found that they show negative result with feline Parvovirus test kit, but positive for PCR. Yes. So for the canine Bucavirus, I never try with the canine Parvovirus test kit. Yes. I would say for the feline, it will not work with the quick test, but for the canine, I don't know. Yes. But there's no quick test for Bucavirus now currently. Yes, no specific Bucavirus quick test. Yes. Vâng ạ. Đối với câu hỏi này thì cô trả lời là trong một nghiên cứu của cô, khi mà cô sử dụng quick test của bệnh Parvo để tìm xem là con ở trên mẫu mèo xem có bị nhiễm Bucavirus hay không, thì là kết quả cho thấy là nó âm tính. Tuy nhiên khi sử dụng PCR thì lại thấy là có dương tính với Buca, tức là mình sẽ không sử dụng được cái quick test Parvo để có thể để xác định Bucavirus ở trên con vật. Cô nghĩ là cũng tương tự như vậy đối với chó. Và hiện nay thì trên thị trường thì vẫn chưa có quick test để test xét nghiệm cái bệnh này ở trên động vật ạ. Dạ vâng, tôi xin hết ạ. Dạ vâng, và sau đây là câu hỏi cuối cùng trong buổi ngày hôm nay, để chúng ta kịp thời gian cho cái vòng quay may mắn nhìn khá là thú vị chiều nay. Dạ vâng, thì câu hỏi cuối cùng như sau là một cái liệu trình, nếu như chúng ta nói là không có phương pháp chẩn đoán tốt cho cái bệnh Bucavirus này, thì nếu như mà chúng ta điều trị bệnh này như là Parvovirus thì cái thuốc mà chúng ta sử dụng sẽ kéo dài trong thời gian bao lâu? Cứ là thời gian của một liệu trình cho bệnh Bucavirus là bao lâu ạ? Dạ vâng ạ. Doctor, so the next question is, do you know the length of a strategy of treatment for Bucavirus infection in dogs? I think we can use the same treatment protocol as we use for Parvovirus infected dogs. Yes, because if the dog shows sign of diarrhea or vomiting, for the virus there are no specific treatment, so we need only supportive treatment and enhance the immune status and prevent secondary bacterial infection. Yes. I mean, how long does it take for the dog? How long does it take for the infected dogs with Bucavirus could be get recovered from the infection? Do you know? I am not surely know, but I think maybe around 2 weeks, similar to the like circovirus or Parvovirus. Yes. Yes. I see. Thanks, doctor. Dạ vâng ạ, nó sẽ kéo dài trong khoảng 2 tuần, khá là tương tự với cả Parvo và Circovirus khi nhiễm ở trên chó ạ. Đó là chia sẻ của cô ạ. Dạ. Dạ vâng, thì những cái gì đã thấy đó thì đâu đó thì đây cũng là một loại virus mới, cho nên là những thông tin về nó vẫn đang nằm ở mức độ là tiềm tàng, cho nên là chúng ta cũng sẽ cần thêm thời gian để mà chúng ta có thể tìm hiểu được rằng đâu thực sự là một phương pháp phòng bệnh, cũng như là đâu là thực sự là những triệu chứng lâm sàng điển hình cho cái bệnh này. Nên là bây giờ thật sự là vẫn còn quá sớm để chúng ta có thể kết luận được rằng đâu là phương pháp tốt nhất cho nó, nên là chúng ta tốt nhất là vẫn sẽ cần phải thêm thời gian. Vâng, và cảm ơn cô Supon cũng như là chị Thơm
rất là nhiều trong cái buổi ngày hôm nay. Thì để trước khi mà kết thúc chương trình ngày hôm nay thì em xin phép là sẽ tìm ra 5 người may mắn trong cái ngày hôm nay để xem là ai sẽ là người có nhận được những phần quà từ phía nhà hãng Solatis dành cho tất cả mọi người ạ. Vâng, rất cảm ơn rất là nhiều ạ. Doctor, so this finished. Oh, okay. That's the last question. Okay, may I have the last slide? Yes. So finally, I would like, sorry. I would like to say thank you very much. Yes. You can say thank you after my mini games. Okay. Every attendees, yes, yeah. Okay. Just prepare your slide first, okay? Yes. Yeah, you're welcome. Ok, trước khi đến cái phần mà tạm biệt cũng như là lời cảm ơn từ phía cô Sonpon cho tất cả các anh chị tham gia ngày hôm nay, thì Khánh cũng rất là vui khi mà sẽ tổ chức một cái vòng quay may mắn như đầu chương trình Khánh đã chia sẻ rồi. Thì trên màn hình như em chị đã thấy thì chúng ta có tới khoảng gần 900 kết quả bạn khảo sát được gửi về chương trình trong suốt 2 tiếng đồng hồ vừa qua. Thì đâu đó chúng ta sẽ cùng nhau tìm xem ai là người may mắn trong cái buổi ngày hôm nay. Thì trước tiên Khánh xin phép là sẽ quay 4 bạn đầu tiên mà nhận được túi trữ vaccine để mà các bạn có thể là đi những cái công tác tiêm phòng di động khi mà chúng ta cần sự liên hệ với khách hàng ha. Thì đầu tiên Khánh sẽ tìm ra bạn đầu tiên có cái túi vaccine trong ngày hôm nay nha. Vâng, để xem ai là người đầu tiên may mắn ạ. Vâng, bạn đầu tiên là bạn có số điện thoại đầu 094 XXX và số đuôi là 423. Thì phía chương trình phía nhà hãng sẽ có người nhân viên tư vấn liên hệ với bạn địa chỉ cũng như là cái nơi nhận quà của bạn nhé. Vâng, cảm ơn bạn rất là nhiều. Rồi, chúng ta sẽ cùng nhau đến với người thứ hai nhé. Chúc mừng bạn đầu tiên. Hôm nay chúng ta có sự tham gia của rất là nhiều bác sĩ cũng như là các bạn sinh viên, cho nên là đâu đó đây chúng ta sẽ là một vật dụng rất cần thiết cho các bạn cũng như là các anh chị trong quá trình công tác tại phòng khám. Vâng, chúng ta đã có tên người thứ hai rồi. Người thứ hai là người có đầu số là 090 và số đuôi là 959. Phía nhà hãng Solatis sẽ có nhân viên liên hệ cũng như xác nhận lại thông tin và địa chỉ của các anh chị. Cho nên là các anh chị vui lòng là sẽ chờ đợi giúp Khánh và vui lòng là giữ máy khi mà có nhân viên Solatis gọi đến nhé. Cảm ơn rất là nhiều ạ. Vâng, và chúng ta sẽ cùng nhau tìm đến người thứ ba là người trúng cái túi vaccine đến từ phía nhà hãng Solatis hôm nay. Vâng, chúng ta đã có tên người thứ ba ngày hôm nay là đầu số điện thoại là 039, số đuôi là 974. Rất là chúc mừng bạn, anh chị đã có số điện thoại này và bên phía Solatis sẽ có người liên hệ với các anh chị nhé. Đây là người cuối cùng ngày hôm nay mà có cái túi vaccine đến từ phía nhà hãng Solatis. Chúng ta sẽ cùng nhau tới kịp đến người cuối cùng ngày hôm nay nhé. Vâng, người may mắn cuối cùng đã nhận được cái túi vaccine của nhà hãng Solatis ngày hôm nay có đầu số điện thoại là 038 và số đuôi là 210. Nhân viên phía Solatis sẽ liên hệ với các anh chị sau chương trình này để mà xác nhận lại thông tin và cũng như là địa chỉ nhận hàng. Các anh chị vui lòng là giúp Khánh giữ máy để mà mình có thể là nhận được phần quà trong thời gian sớm nhất. Và đây là món quà đặc biệt, đó là một cái ống nghe Lichtman đến từ hãng Lichtman và với trị giá là 4.5 triệu đồng. Cho nên là đây là một phần quà gần như là rất là giá trị mà phía Solatis muốn dành tặng cho các bác sĩ cũng như là các bạn sinh viên tham gia trong buổi ngày hôm nay. Thì để xem là ai sẽ là người may mắn nhận được cái phần quà đặc biệt này, chúng ta sẽ cùng quay vòng quay cuối cùng trong ngày hôm nay nhé.
Vâng, chúng ta đã có số điện thoại của người thắng cuộc ngày hôm nay, một số rất là đẹp là đầu số là 090 và số đuôi là 799. Chúc mừng chủ nhân của cái ống nghe Littman trị giá 4.5 triệu đồng trong ngày hôm nay của chúng ta. Xin nhắc lại một lần nữa là chủ nhân của số điện thoại là 090, đuôi là 799. Rất là chúc mừng anh, chị hoặc là các bạn đã nhận được cái phần thưởng này, và rất là mong muốn là các anh chị khác cũng đừng lo lắng, là vì Joyce sẽ vẫn còn rất là nhiều chương trình phía sau để dành tặng cho các anh chị, để các anh chị có thể tham gia trong những lần tới. Thì rất là vui khi mà đã có một người cùng tham gia trong buổi ngày hôm nay. Thì trước kết thúc chương trình, như chúng ta đã biết thì cô Sơn Pon sẽ cùng nhau chia sẻ cũng như một vài lời gửi đến cộng đồng thú y bác sĩ tại Việt Nam. Yes. Hello, Miss Sơn Pon. Your turn now. Yes, I done my job. Can you turn on your camera, please? Yes. So please let me finish my last slide. So I'm very grateful for the Scientist Vietnam to inviting me and give me the good opportunity for sharing my knowledge based on my research. I am grateful to all my students who have been working hard to discover the novel virus in companion animal, especially canine circovirus with Dr. Tường. He is very enthusiastic, empathy, and very very good student when he studied in Thailand. Moreover, I am thankful to my faculty, my department, and my research group for every support. Finally, thank you very much for your attention. Yes. Yeah. Yes. How do you feel today, Mr. Mott? Can you share your feelings? Yeah. I am a little bit excited. Yes. Yes, very excited. And if you have a chance to come back with a community of Vietnamese, do you think you will bring another topic? What is topic you will bring to the community? Yes. Yeah. Yes. As I working with the discovery new virus, I have another virus in cat that I could share with you all. For example, filobovirus, feline morbillivirus that could might be the cause of kidney disease in cats, and canine. Let's say domestic cat hepatinavirus, which is similar to the hepatitis B virus in human. Yes. Wow. Yeah, that's great. That's so great. Yeah, and there is looking forward to that topic. Yeah, thank you very much. Thank you, both of you. Thank you, Miss Sampon, and thank you the translations from Miss Tom Do. Yeah, and I hope that we can see each other in as soon as possible. Okay. Yeah. Okay. Trước khi chia tay với lại chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có một vài cái thông báo đến từ phía nhà hãng Scientist mà Khánh cũng muốn thông báo và bật mí cho các anh chị rất là thú vị. Thì chúng ta sắp tới như cô đã có nhắc là tới bác sĩ Nguyễn Mạnh Tường trong vừa rồi, thì sắp tới bên phía Scientist cũng sẽ có một cái chủ đề liên quan tới thầy Tường sẽ là người speaker chính. Và một cái buổi nữa mà mọi quý vị cũng đã biết rồi là thầy Tường là người thầy đã từng hỗ trợ Scientist trong vấn đề là truyền đạt những thông tin về parvovirus rất là thú vị tại Việt Nam, cho các anh chị biết tới chủng virus parvo nhiều kiến thức hơn về parvovirus tại Việt Nam rất là nhiều, đúng không? Thì bây giờ thầy Tường sẽ cùng trở lại với lại chương trình của chúng ta vào tháng 1, ngày 5 tháng 1 vào lúc 14 giờ. Và để có thể là cho các anh chị hiểu rõ thêm về chương trình này, em xin phép là mời chị Hương, hiện là giám đốc của Vetlatech, là cũng là người công ty sẽ cùng Scientist tổ chức cái chương trình này trong tháng 1 tới, có thể là lên và chia sẻ đôi lời cùng với quý khán giả. Rồi, chị xin cảm ơn Khánh nhé. Dạ vâng. Xin chào tất cả các quý vị khách hàng. Trước tiên tôi xin giới thiệu, tôi tên là Nguyễn Thị Thanh Hương, hiện nay là giám đốc của công ty Vetlatech. Chúng tôi là đối tác chiến lược của công ty Joventis, phân phối sản phẩm của Joventis ở thị trường khu vực phía Bắc, tính từ Hà Tĩnh trở ra
bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 với cái sứ mệnh là mang những sản phẩm tốt nhất đến cho các bác sĩ cũng như là cho người chăn nuôi thú cưng để mình có thể thực hiện một cái sứ mệnh là chăn nuôi tức là nuôi thú cưng một cách là có trách nhiệm, là không có để cho thú bị bệnh hoặc là lây một số các bệnh từ thú qua người. Thì chúng tôi mong muốn rằng là sẽ cung cấp những cái sản phẩm tốt nhất của bên Zontit đến cho các bạn là bác sĩ thú y để có những cái công cụ mà mình giúp cho cái công việc mà phòng và chữa bệnh cho thú nuôi. Thì ngoài cái việc mà sứ mệnh chúng tôi mang những sản phẩm từ công ty Zontit đến thì chúng tôi luôn luôn mong muốn là đồng hành cùng với tất cả các quý vị khách hàng cũng như là tất cả các anh chị em làm nghề bác sĩ bằng những cái việc mà cung cấp các cái thông tin cũng như là các cái kỹ thuật mới nhất đến một cách cập nhật cho tất cả các anh em để chúng ta có thể nâng cao được tay nghề cũng như là một sự chia sẻ những cái trải nghiệm của các bác sĩ mà đã từng có kinh nghiệm để chúng ta cùng nhau tiến bộ. Thì hàng tháng chúng tôi sẽ tổ chức ít nhất là một cuộc hội thảo kỹ thuật và có thể là 2 cuộc, và chúng tôi cũng có cái khảo sát với các anh em là chúng ta có thể làm vào lúc 14 giờ chiều hoặc là 17 giờ 30. Nhưng mà hội thảo ngày 5 tháng 1 thì chúng tôi đã fix với thầy là 14 giờ, cho nên là cuộc hội thảo gần nhất đây thì chúng tôi sẽ làm vào 14 giờ ngày 15 tháng 1. Mong các anh chị sẽ tham gia với một cái chủ đề cũng rất là mới do tiến sĩ Nguyễn Mạnh Tường nghiên cứu và trình bày, đó là bệnh tít trên mèo hay còn gọi là bệnh viêm phúc mạc trên mèo. Thì rất mong các anh chị tham gia cùng với chúng tôi. Và trong năm 2022 thì chúng tôi sẽ cam kết là sẽ có rất là nhiều các cái cuộc hội thảo với các cái đề tài mang cái tính chất là thời sự gửi đến cho tất cả các anh chị là bác sĩ thú y cũng như là các phòng mạch. Ngoài ra thì chúng tôi sẽ có một số các cái dịch vụ kèm theo như là dịch vụ về phân tích bệnh. Chẳng hạn như là hôm nay thì chúng ta thấy rằng là có 2 cái con virus mới mà phát hiện trên chó, tuy nhiên là thông tin thì rất là còn ít, nhưng mà cái việc mà mình chẩn đoán bằng phương pháp PCR hoặc là ELISA thì phòng thí nghiệm Belatech cũng có thể làm được. Tuy nhiên là chúng tôi chưa có làm trên chó mèo, nhưng mà trên heo thì chúng tôi có làm rồi. Chúng tôi cũng có thể sẵn sàng giúp đỡ các phòng mạch cũng như là một số các cái việc mà phân tích các cái chỉ số máu trên cái máy sinh lý và sinh hóa của bên công ty Zontit. Chúng tôi cam kết là sẽ đồng hành cùng với tất cả các quý vị khách hàng trên cái con đường phòng và điều trị bệnh cho thú cưng. Một lần nữa thì thay mặt cho công ty Belatech, tôi xin gửi lời cảm ơn đến đối tác của chúng tôi là Zontit. Cảm ơn tất cả các bạn đồng nghiệp đã có cái buổi tham gia hội thảo ngày hôm nay, và cũng sắp hết năm. Chúng tôi xin chúc tất cả các anh chị có một mùa Giáng sinh an lành. Xin chân thành cảm ơn. Dạ vâng, cảm ơn chị Hương bằng những lời có cánh dành cho tới quý khách hàng rất là nhiều. Rất là cảm ơn sự đồng hành của Belatech cũng như là các nhà phân phối khác. Với lại Zontit, chúng ta sẽ cùng nhau cam kết mang lại khách hàng những giá trị tốt nhất trong khoa học trong năm 2022 này. Vâng, thì đã như chị Hương đã vừa cam kết với là các anh chị, thì anh chị mới thấy thì với Zontit, chuỗi khoa học sắp tới sẽ rất là nhiều thông tin thú vị mà các anh chị có hy vọng là sẽ cùng nhau đón chờ những topic rất là hay. Điển hình là cái topic vào ngày 5 tháng 1 này bởi tiến sĩ Nguyễn Mạnh Tường, một cái topic mà Khánh nghĩ là rất là hot trong cộng đồng của chúng ta về bệnh viêm phúc mạc ở trên mèo. Đây là một cái bệnh mà cực kỳ gần như là căn bệnh án tử ở trên mèo. Thì đâu đó có thể là thông qua những cái bài hướng dẫn điều trị cũng như là bài thuyết trình của thầy, chúng ta có thể là biết được một cái vài phương pháp chẩn đoán cũng như là điều trị bệnh này như thế nào một cách tốt nhất ở thị trường Việt Nam mình. Vâng, cảm ơn chị Hương cũng như là các anh chị tham gia rất là nhiều. Ngoài ra nữa, có một thông tin nữa mà Khánh muốn bật mí cho các anh chị là hiện nay là sắp tới Zontit sẽ ra mắt một cộng đồng dành cho bác sĩ mà bên phía Zontit tổ chức. Đó là một cái cộng đồng ở trên Facebook. Với một cộng đồng này thì chúng ta hoàn toàn có thể là cùng nhau tham gia và có thể là cùng nhau chia sẻ những kiến thức, cập nhật kiến thức, trao đổi kinh nghiệm và cũng như là cập nhật những tin tức mới nhất đến từ phía nhà hãng Zontit cũng như là hai phía nhà phân phối ZDC là Belatech và Tịnh Phúc. Nếu như chúng ta có những cái cập nhật về khoa học nào thì chúng tôi sẽ post lên trên này và quý vị có thể cùng nhau tham gia cộng đồng này và đón xem điều gì mới từ phía Zontit dành tặng cho quý vị. Và vâng, một lần nữa Khánh xin cảm ơn rất là nhiều sự đồng hành của tất cả các anh chị em bác sĩ cũng như là các bạn sinh viên ngày hôm nay đã tham gia cùng chúng tôi trong suốt 2 tiếng đồng hồ vừa qua. Thì hy vọng là thông qua cái buổi vừa rồi
đâu đó Khánh và các bạn scientist cũng đã mang tới cho các anh chị một cái kiến thức hàn lâm mà có thể là tiệm cận với lại thú y thế giới, để cho các anh chị thêm những kiến thức mới mà có thể là đồng hành cùng các anh chị trong quá trình mà điều trị tại phòng khám. Một lần nữa xin thay mặt scientist và hai nhà phân phối cũng như là cô Sampon và phía team scientist cảm ơn quý anh chị rất là nhiều về sự tham gia này, và hy vọng chúng ta sẽ hẹn gặp lại nhau một thời gian sớm nhất. Và ngoài ra là nếu như có bất cứ thông tin cần nào trao đổi với lại scientist, các chị thể là nhập thông tin và gửi về email là contact.vietnam@scientist.com để có thể là nhận được những lời giải đáp từ phía scientist nhé. Cảm ơn các chị rất là nhiều và xin chào tạm biệt các anh chị. Một lần nữa, scientist vì sức cưng, vì sức khỏe và vì bạn, xin cảm ơn rất là nhiều. Cảm ơn tất cả các quý khách hàng ạ. Xin chào cả nhà nhé. Recording stopped.